Cô gái xinh đẹp này là Izu, cô có tài năng hội họa và đang vẽ một bức chân dung gia đình trong phòng. Cô vẽ mọi người đều tươi cười vô tri nhưng nét bút cô thanh thoát lên gương mặt người chồng thì lại không được vậy. Nhưng sau đó thì cô liền xóa đi và thay vào đó là một nụ cười tươi không cần tưới. Cô cảm thấy rất hạnh phúc khi có thể kết hôn với người đàn ông tên Seo Hyun này. Cô đang sống trong một gia đình chồng mà người mẹ chồng sơ hở là thích flex và sân si đủ thứ chuyện trên đời. Cùng đó là một cô em chồng lười biếng ỏng a ỏng ẹo. Và cứ thế Izu không còn lựa chọn nào khác ngoài việc nhanh chóng quét dọn nhà cửa và nấu ăn cứ như là tấm thời đại 4.0. Cô vô tình cắt vào ngón tay khi đang nấu ăn nhưng tất cả những điều này không được mẹ chồng thương tiếc. Ngược lại cô còn bị mẹ chồng khiển trách đủ điều. Bà ta cho rằng những món ăn cô nấu chỉ là làm qua loa linh tinh, mà nhà chồng của Izu thì lại không có điều kiện như gia đình Izu nhưng lại được cái rất hay ra rẻ. Dù vậy Izu vẫn không cậy quyền thế quý tộc mà đôi co với bà ấy, mà cô luôn cố gắng làm hài lòng mẹ chồng. Mà cách hiệu quả nhất đó chính là nhét tấm thẻ ngân hàng cho mẹ chồng và cầu xin sự tha thứ từ bà. Đồng tiền quyết định ý thức, bà mẹ chồng thầm vui mừng nhưng giả vờ xấu hổ. Sau đó bà ra lệnh cho cô nói điều gì đó tốt đẹp dành cho Seo Hyun trước mặt cha mẹ của cô và mong cô có thể giúp con trai cưng của bà ta một vị trí VIP Pro trong công ty. Nhưng Izu muốn hỏi ý kiến của Seo Hyun trước. Vì vậy trên đường về nhà để tặng tranh cô liên tục gọi Seo Hyun nhưng anh không bắt máy. Cô nào có dè rằng lúc này chồng cô đang nghĩ đến em gái cô Yura của mình. Anh ta cũng không hề kiêng dè nơi công cộng mà nhìn Yura với ánh mắt của kẻ si tình, đắm chìm trong vẻ đẹp của em dâu. Sau khi Izu trở về nhà thì thấy ngôi nhà trống rỗng, liền gọi và hỏi thư ký của mẹ. Lúc đó cô mới biết rằng cả gia đình đang tham gia đấu giá tại phòng trưng bày. Để trao quà cho mẹ kịp thời cô vội vã đến buổi đấu giá, thư ký nhân cơ hội nhờ cô giúp mang tài liệu từ tủ đến. Izu hồn nhiên ngây thơ, không nghi ngờ gì cầm bức tranh bằng một tay vội vã lên rời đi đến buổi đấu giá với tài liệu trong tay. Tuy nhiên khi ra khỏi xe cô để quên tài liệu trong xe. Trước khi đi vào buổi đấu giá, cô nhìn thấy xe của chồng sắp cưới mình trong bãi đậu xe. Cô đi đến xe và nhìn thấy một phong bì rơi dưới đất. Bên trong là lá thư từ chức của Seo Hyun. Izu chưa bao giờ nghe Seo Hyun nói rằng anh muốn từ chức. Cô lập tức bước vào phòng trưng bày với nhiều hoài nghi nhân sinh. Mà lúc này tên Seo Hyun đang tự giới thiệu mình là con rể của gia đình quyền quý cao sang trước các phóng viên. Tuy nhiên thật đáng tiếc khi bố vợ không có ý định thừa nhận thân phận của anh ta. Izu thấy người mình yêu bị đối xử lạnh nhạt liền lập tức bước lên phía trước lấy lại thể diện giúp anh ta. Cô nắm lấy cánh tay anh rồi nhanh chóng nói ra mối quan hệ của hai người là vợ chồng. Mà điều này vô tình khiến bố cô xấu hổ. Không còn cách nào khác ngoài việc vỗ vai con rể để thể hiện tình cảm qua loa trước các tay báo chí. Izu đưa bức ảnh gia đình cho mẹ cô tràn đầy niềm vui và chờ đợi phản hồi của mẹ và em gái mình. Ai có mà dè em gái cô lại buộc tội cô là người tham vọng khi muốn treo bức tranh trong phòng trưng bày. Để nhận được lời khen ngợi từ mọi người, bà mẹ cũng quở trách cô không kiêng nể. Một người con gái đã lập gia đình, tương đương với bát nước đổ đi. Nếu đã kết hôn họ phải sống cùng với ý nghĩ khi chớt được chôn cất trong ngôi mộ của gia đình. Đúng lúc này một nhóm phụ nữ giàu có nhìn thấy bức tranh liền hết lời khen ngợi kỹ năng vẽ tranh tuyệt vời của Izu. Do áp lực từ dư luận vì vậy người mẹ phải treo bức tranh lên phòng trưng bày để giữ thể diện. Sau đó bà hỏi Izu đã chuẩn bị nghiêm túc chuyện tự hạch toán cho bức tranh của mình. Izu gật đầu đồng ý, cô biết rằng những bức tranh này sẽ được gửi đến các tổ chức phúc lợi. Vì vậy cô đang cố gắng sao chép các tác phẩm nổi tiếng giống hệt bức tranh gốc thay vì bản in. Nghe lời đồng ý từ cô con gái, người mẹ mỉm cười và bảo cô hãy vẽ cho thật giống. Nếu cần gì hãy nói ngay với bà. Khi đang ngắm bức tranh của mình, Izu nhận thấy rằng mặt bên của bức tranh bị nhuộm bằng sơn. Cô liền cố gắng lau nó thật mạnh thì bạn trai của em gái Do Guk đột nhiên xuất hiện và bình luận về bức tranh. Lúc này em gái và Seo Hyun cũng đến. Yura thể hiện đúng chất trà xanh của mình, giả vờ là mối quan hệ của mình và Izu vô cùng tốt, nhưng sau đó lại nói những lời để khiến cô xấu hổ trước mọi người. Yura nói Izu là kẻ thua cuộc, nếu cô không tỏ tình trước chắc có lẽ Seo Hyun sẽ không cưới cô ấy. Sau đó Yura chạy đến và nắm lấy cánh tay của chồng chị gái mình và nói mình phù hợp hơn với anh ấy trông rất hách dịch. Nhưng điều khó chịu hơn nữa là Seo Hyun không những không thoát ra mà còn nhìn Yura một cách trìu mến. Để làm dịu tâm trạng bị chó tha, cô chạy vào phòng vệ sinh để rửa mặt. Khi Izu đi ra cô lại lần nữa chạm mặt Do Guk. Do Guk hỏi cô rằng cô thực sự ngu ngốc hay giả vờ ngu ngốc. Chồng và em gái cô không coi trọng cô chút nào. Izu không muốn chấp nhận thực tế, chỉ muốn làm hài lòng tất cả mọi người và sống một cuộc sống yên bình không biến cố. Izu nói xong liền trở lại triển lãm nghệ thuật thì lại nhìn thấy Seo Hyun và Yura đang cùng nhau ngắm bức tranh. Hai người vừa nói vừa cười, cử chỉ cũng vô cùng thân mật. Izu muốn bước lên và hỏi chuyện gì đang xảy ra thì bị một phu nhân nhà giàu chặn lại. Bà ấy nói rằng mình không tìm thấy mẹ của cô nên muốn Izu giới thiệu bức tranh cho mình. Khi Izu giới thiệu bức tranh, cô không để ý đến người do phu nhân này đưa đến đã bí mật soi mói một bức tranh. Ngay sau đó cuộc đấu giá chính thức bắt đầu, phu nhân nhà giàu này ngay lập tức mua bức tranh với giá cao. Ngay khi mẹ Izu nghĩ rằng bà có thể kiếm được một số tiền kha khá từ bức tranh này, phu nhân nhà giàu liền đi lên và trực tiếp tát bà ta một cái. Sau đó phu nhân giàu có vạch trần phương thức làm giả và bán tranh giả để kiếm lời của mẹ Izu. Lúc này cảnh sát đã đến hiện trường và chuẩn bị bắt mẹ Izu vì tội lừa đảo. Vào thời điểm quan trọng, thư ký đã cho người mẹ một ý tưởng, mẹ liền gọi Izu đến và yêu cầu cô chịu trách nhiệm mọi chuyện. Khi thời điểm thích hợp bà sẽ cử luật sư đến cứu cô ấy. Ngay khi Izu đang bối rối thì thư ký nói với mọi người Izu là thủ phạm thực sự của việc làm tranh giả và bằng chứng ở trong xe của cô ấy.
Những bức tranh giả khác cũng nằm trong studio của Izu. Lúc đó cô mới nhận ra rằng thứ mà người thư ký yêu cầu cô lấy không phải là tài liệu mà là chứng chỉ giả. Ngay từ đầu họ đã tính toán và lên kế hoạch hãm hại cô. Khi sự việc lộ ra, Izu liền được kéo ra để chịu trách nhiệm. Thấy cảnh sát chuẩn bị đưa mình đi, Izu vội vã chạy ra ngoài để tìm Seo Hyun. Hóa ra Seo Hyun đang tỏ tình với em gái mình. Iura Milmo lộ ra vẻ mặt đáng thương và cáu buộc Izu lừa đảo làm tổn thương gia đình. Sau đó cô giả vờ rơi nước mắt nhìn Iura khóc. Seo Hyun không khỏi đau lòng, anh nắm lấy tay Iura và tỏ tình. Anh thề mình sẽ ly hôn Izu và kết hôn với Iura. Ta cuối cùng cũng lộ ra bộ mặt xấu xa của mình. Cô buộc tội hai vợ chồng Seo Hyun không biết mình đang đứng ở vị trí nào. Ta coi thường và không hề thích Seo Hyun. Cuộc trò chuyện giữa hai người đã bị Izu nghe lỏm được. Iura vội vã bỏ đi. Izu hỏi Seo Hyun, tại sao anh lại làm điều này với chính mình? Cô cũng lấy ra lá thư từ chức của Seo Hyun và hỏi anh ta tại sao lại giấu mình. Seo Hyun yêu cầu cô mở phong bì ra. Lúc này cô mới nhận ra rằng phong bì còn có một thỏa thuận ly hôn. Cảnh sát đã đuổi theo đến nơi. Izu không muốn phải chịu đựng một sự bất công như vậy nên quay người bỏ chạy. Hàng loạt cú sốc vừa rồi đã khiến cô mất trí. Để trút giận, cô lái xe với tốc độ bàn thờ. Mẹ cô gọi và bảo cô ra đầu thú, và đó cũng coi như là việc cô trả ơn bà nhận nuôi cô khi cô không có nơi nào để đi suốt thời gian qua. Izu khóc cay đắng trong trạng thái mơ hồ. Cô không nhìn thấy chiếc xe ở đối diện. Ngay sau đó một tai nạn kinh hoàng đã xảy ra. Izu được đưa đến bệnh viện để cấp cứu. Bác sĩ nói với mẹ cô xương sườn bên phải bị gãy và phổi của cô bị chảy máu. Ngay cả xương chậu cũng bị gãy, nội tạng bị tổn thương do chảy máu quá nhiều nên bác sĩ không thể tiếp tục phẫu thuật. Mọi thứ chỉ có thể phó mặc cho số phận của cô. Người mẹ nuôi không buồn chút nào. Sau khi bác sĩ rời đi, bà đến phòng bệnh và rút phích cắm máy thở. Bà nhẫn tâm nói với Izu khi cô đã tỉnh lại lần đầu tiên bà nhìn thấy cô ở trại trẻ mồ côi, bà đã ghét cô. Thời điểm đó bà cảm thấy Izu luôn muốn làm hài lòng mình nên đã nhận nuôi cô. Bà chỉ muốn xem khi nào cô sẽ thể hiện mong muốn thực sự của mình. Không ngờ nhiều năm lại trôi qua như vậy mà Izu vẫn không hề thay đổi, sống như một kẻ ngốc. Sau đó bà cho Izu một lời khuyên cuối cùng, kiếp sau đừng sống quá tử tế, nó chỉ khiến cuộc sống trở nên khó khăn hơn. Để che đậy tội ác, bà yêu cầu trợ lý cắm lại máy thở. Các bác sĩ hồi hộp tiến hành hồi sức nhưng cuối cùng bác sĩ cũng lắc đầu tiếc nuối. Lúc này còn lại một chút ý thức trong đầu, Izu đã cầu nguyện lên 10 phương chư Phật. Nếu cho cô làm lại từ đầu, cô chắc chắn sẽ trả thù những người đã làm tổn thương mình bằng mọi giá. Giây tiếp theo, một tiếng chuông báo động đánh thức cô dậy. Cô nhìn xung quanh và thấy mình đang nằm trên giường ở nhà. Iura đã nói với cô trước khi rời đi, hôm nay cô ấy không có thời gian đi cùng Izu để chọn váy cưới. Izu lấy điện thoại trong sự hoài nghi, cô đã được Thượng Đế tái sinh trở lại ngày đi thử váy cưới 1 năm trước. Cho đến khi thử váy cưới, cô vẫn cảm thấy mọi chuyện dường như không thật. Nhưng những gì nhân viên bán hàng nói với cô vẫn giống hệt như 1 năm trước. Và 1 năm trước cô cũng vô tình bị chảy xước ở lòng bàn tay. Lúc này Izu nhìn vết máu trên tay mình, cuối cùng cô ấy đã xác nhận sự thật rằng mình đã quay trở lại quá khứ. Nhìn thấy Seo Hyun đang đợi bên ngoài, cô quyết định vạch ra ranh giới rõ ràng với anh. Ngay lập tức cô đi đến và lấy cây bút trên người Seo Hyun rồi xé rách váy cưới của mình. Cô ấn bó hoa trong tay lên đầu tên cặn bã và nói với hắn ta kỷ niệm sự chia tay của hai người. Cô phẫn nộ nói với Seo Hyun mình sẽ đi thông báo với gia đình chuyện hủy bỏ hôn ước của hai người. Cô cũng sẽ đặc biệt nói với người nhà Seo Hyun chuyện này. Izu nhanh chóng trở về nhà và nói với mẹ rằng cô không muốn kết hôn với Seo Hyun nữa. Seo Hyun đuổi theo suốt chặng đường và kéo Izu ra ngoài để nói chuyện. Izu nói với anh rằng mình đã biết chuyện Seo Hyun thích Izu, nhưng trong thâm tâm anh biết ta rất coi thường mình, một kẻ nghèo khó và vô dụng. Vì vậy Seo Hyun mới chọn con gái nuôi. Dù sao hai người đều là con gái nhà tài phiệt, có thể giúp Seo Hyun thăng tiến. Đồng thời anh ta cũng có thể ở bên cạnh Iura. Thấy Izu nhất quyết từ bỏ hôn ước, Seo Hyun hốt hoảng quỳ xuống ngay tại chỗ. Bố anh đã dồn tất cả tiền trong gia đình vào cổ phiếu, mẹ anh thì bị lừa mất hết tiền. Hiện tại gia đình anh đang phải trả một khoản nợ lớn. Vì vậy Seo Hyun rất cần kết hôn với Izu để thay đổi tình hình hiện tại của gia đình. Seo Hyun đảm bảo sau khi hai người kết hôn anh ta sẽ ngoan ngoãn vâng lời và tuân theo mệnh lệnh của Izu. Khi được tái sinh, Izu không còn bị lừa bởi những lời nói này nữa, cô kiên quyết quay lưng rời đi. Izu vào trong nhà và nghe cuộc trò chuyện giữa mẹ và Iura ở cửa. Iura bày tỏ người cô thích là Joguk, con trai thứ hai của tập đoàn Teza và là CEO của một công ty rất thành công. Từ nhỏ đến lớn không có thứ gì là Iura không thể có được. Vì vậy cô tràn đầy niềm tin sẽ cưa đổ được Joguk. Iura xoay người rời đi với kế hoạch của riêng mình. Bởi vì nghe Iura nói như vậy nên Izu cũng muốn có được người đàn ông tên Joguk kia. Izu gọi điện cho người bạn thân nhất là phóng viên. Đồng thời bạn thân nhất của cô cũng là em họ của Joguk. Izu giải thích những gì đã xảy ra với cô ấy và muốn cô ấy giới thiệu mình với người đàn ông trong mơ của Iura. Nữ phóng viên đã giúp cô phân tích những khó khăn để cô có thể tiếp cận và có được Joguk. Trước tiên, gia đình hai người không cùng đẳng cấp. Gia đình Izu điều hành một công ty tài chính. Trên thực tế nó là một công ty kiếm tiền bằng cách cho vay nặng lãi. Thông thường sẽ không có sự liên hệ giữa hai gia đình. Tất cả là nhờ sự giúp đỡ của mẹ nuôi nên mới giúp Izu tiếp cận với Joguk. Mẹ cô đã mời một phu nhân nhà giàu đến mua tranh và tạo ra một cuộc gặp gỡ tình cờ với hai mẹ con nhà Joguk với Izu. Phu nhân nhà giàu đã giới thiệu Iura với Joguk. Thứ hai, mẹ bà nội và em gái của Joguk không hợp nhau. Vì vậy cần một người con dâu khôn ngoan để đối phó với tình huống này.
Cuối cùng là do Gúc, anh ấy là người tài giỏi nên cũng có tiêu chuẩn cực kỳ cao đối với phụ nữ. Vì vậy anh ấy cũng không nhất thiết phải chọn Iura. Izu đã nghe nói rằng Iura và Do Gúc có một cuộc hẹn vào chiều mai nên cô ấy cần nữ phóng viên. Tìm ra địa điểm hai người gặp nhau, Izu sẽ lợi dụng cơ hội này đến sớm hơn và nói chuyện với Do Gúc. Ngày hôm sau Izu đến địa điểm hẹn sớm hơn, Do Gúc thốt ra tên của Izu khiến cô khá bất ngờ. Nhưng anh nói rằng mình đã cho người điều tra gia đình Iura nên biết đến cô. Izu đi thẳng vào vấn đề và nói rằng mình được nhận nuôi từ nhỏ. Vì vậy mình và Iura không có quan hệ máu mủ, hơn nữa hiện tại cô và Seo Hyun đã chia tay. Cô đề nghị anh hãy cưới mình thay vì Iura. Do Gúc nghe điều này thì cảm thấy thú vị, anh muốn nghe xem Izu có những lợi thế gì để anh chọn cô. Do Gúc có thể chọn người tốt hơn cô rất nhiều, ví dụ như một người có sức sống mạnh mẽ hơn. Vừa nói Do Gúc vừa lấy thẻ phòng ra và nói với cô quyến rũ hơn cũng là một lợi thế. Izu cảm thấy bị xúc phạm. Đúng lúc này Iura đi đến bên hai người để phá hoại cuộc gặp gỡ của họ. Izu nhắc thẻ phòng lên và đi lên lầu với Do Gúc. Đến cửa phòng Izu tràn đầy lo sợ nếu không cẩn thận cô sẽ bị ăn tươi nuốt sống. Khi bước vào phòng Izu lập tức thở phào nhẹ nhõm, hóa ra đó là không gian làm việc của Do Gúc và nó chỉ thích hợp để uống trà hàn thuyên. Do Gúc nhắc nhở cô nếu cô thể hiện sự lo lắng trước một cuộc giao dịch, vì cô sẽ dễ dàng trở thành con mồi. Câu chuyện chính của hai người vẫn chưa bắt đầu, Iura đã liên tục gọi cho Izu. Thấy em gái hốt hoảng, Izu quyết định qua đêm ở đây. Hôm nay Do Gúc cố tình trêu chọc Izu, anh nói rằng khi cô quyết định ở lại qua đêm, một người đàn ông cô đơn và một quá phụ ở trong cùng một phòng phải có điều gì đó xảy ra. Làm thế nào để cuộc sống vợ chồng hòa thuận cũng là một phần quan trọng của hôn nhân. Do Gúc dần dần tiếp cận Izu, cô không hề sợ hãi nói với Do Gúc anh không phải là gu của mình và bảo anh hãy quyến rũ mình đi, dù cô không biết có nổi hứng được hay không. Do Gúc rất hài lòng với phản ứng của Izu và sẵn sàng tiếp tục lắng nghe cô ấy. Izu nói hùng hồn bà nội Do Gúc muốn anh kết hôn. Sau khi kết hôn thì anh sẽ có thể nhận được sự đầu tư của bà mình và công ty. Izu còn sẵn sàng nói với anh thông tin về các công ty cạnh tranh. Izu giải thích lý do tại sao cô chọn Do Gúc. Cô cảm thấy Do Gúc có đôi mắt tinh tường để nhận ra giá trị của bản thân cô. Ngoài ra còn lý do thì anh cũng ngọt nước, body cũng nóng bỏng. Đồng thời Izu đưa ra điều kiện trong thời gian kết hôn cô ấy sẽ không làm phiền anh, cũng không tranh chấp tài sản của anh. Cùng đó là cô sẽ để anh ly hôn nếu anh muốn. Nghe những gì Izu nói, anh ta bắt đầu càng tò mò hơn về Izu. Người phụ nữ xinh đẹp này thật sự đã làm anh ta thích thú. Hai người cũng đạt được mối quan hệ hợp tác. Izu hưng phấn liền uống thêm vài ly nữa, sau đó cô túm lấy tóc của mình muốn buộc tóc đuôi ngựa. Do Gúc đem dây chun ở trên bàn đến và giúp cô buộc tóc. Izu nói với Do Gúc mình đã từng mất mạng một lần. Những năm tháng cô sống vụt qua trước mặt cô như một cuốn album. Nhưng điều đáng ngạc nhiên là cô không tìm thấy khoảnh khắc nào cô muốn lưu giữ. Điều đó chứng tỏ cô chưa từng hạnh phúc dù chỉ trong giây lát. Hiện tại cô muốn thay đổi cuộc sống của mình. Vừa nói chuyện Izu liền ngủ thiếp đi. Do Gúc vội ôm lấy cơ thể cô để Izu rơi vào vòng tay của anh. Anh không nhịn được mà vuốt ve tóc và má của Izu, sau đó anh bế cô lên giường nghỉ ngơi. Ngày hôm sau Izu tỉnh dậy nhìn Do Gúc đang ngủ bên cạnh thì bất ngờ nhón chân rời đi. Izu vừa trở về nhà liền bị mẹ tát cho một cái, bà buộc tội cô vô liêm sỉ. Người đàn ông của em gái cũng dám cướp, bố cô cũng đứng ra thuyết phục cô nên cưới Seo Hyun như dự định ban đầu và đừng dính đến người yêu của Iura nữa. Izu rất tức giận vì cô ấy không muốn kết hôn với một người đàn ông không yêu cô ấy. Khi cô sắp nói ra tên người phụ nữ mà Seo Hyun yêu thì Iura vội đứng lên. Bắt đầu màn kịch mỹ nữ yếu đuối, cô ta vừa khóc vừa nói Izu vu khống chính mình. Cô đã đến cửa hàng váy cưới và nghe thấy một nhân viên ở đó nói chuyện về hai người. Cô trách chị gái mình nói những lời giận dữ làm tổn hại danh tiếng của bản thân. Izu chế nhạo mọi người có phải đang quay phim truyền hình hay không. Cô cũng thú nhận rằng mình đã ngủ với Do Gúc rồi. Ngay khi những lời này thốt ra, Iura đã khóc trong cay đắng. Người mẹ đau khổ ra lệnh nhốt Izu vào trong phòng. Izu nhìn vào những dấu vết dày đặc trên tường thì không ngừng rơi nước mắt. Mỗi lần cô phạm sai lầm sẽ bị mẹ nhốt trong phòng. Cô đột nhiên cảm thấy căn phòng này là nhà tù của mình khiến cô không thể trốn thoát. Bây giờ cô đã sống lại một lần nữa, cô không muốn ngồi yên. Izu nhớ rằng mình đã nói cô bạn phóng viên ngày hôm qua bí mật chụp những bức ảnh thân mật giữa cô và Do Gúc rồi đăng lên mạng. Cô muốn dùng dư luận để khiến Do Gúc thừa nhận thân phận của mình. Thật bất ngờ cô bạn đã nói với cô Do Gúc đã chặn nó lại. Izu liền thất vọng và bắt đầu nghĩ về một kế hoạch mới. Thư ký được lệnh đến và giao thuốc tình cờ tìm thấy ngăn kéo phía sau Izu. Izu hoảng hốt vội vàng uống thuốc và đuổi trợ lý đi. Đợi tên đó rời đi, Izu mở ngăn kéo và nhổ thuốc ra rồi cho vào lọ thuốc. Sau đó cô buộc tóc lên, đột nhiên nhớ tới tối hôm qua Do Gúc giúp cô buộc tóc và hình ảnh anh vuốt ve môi cô. Do Gúc lúc này bên trong chiếc xế sang cũng đang hồi tưởng lại khoảng thời gian tối qua. Trái tim anh rung động vì Izu, anh không khỏi tức giận vì cô đã biến mất không nói một lời và điện thoại cũng bị tắt. Do Gúc liền trở về nhà thông báo với gia đình rằng anh ấy đã sẵn sàng kết hôn với Izu. Tất cả mọi người đều sửng sốt, bà nội cho rằng công ty của Do Gúc có vấn đề về vòng quay vốn, nên anh mới kết hôn với con gái của một kẻ cho vay nặng lãi. Khi tất cả mọi người đang thuyết phục anh không nên cưới Izu thì Do Gúc nhận được cuộc gọi từ Izu. Cô hối lộ học sinh tiểu học và mượn được điện thoại. Izu cầu xin bên kia cứu cô quyết định cung cấp cho Do Gúc thêm thông tin về các công ty cạnh tranh của anh. Izu vừa cúp điện thoại thì mẹ đi vào. Bà thấy Izu đang nói chuyện với Do Gúc thì buông lời mỉa mai về nó, cho rằng Do Gúc chỉ coi cô như đồ chơi một đêm.
nhưng không ngờ Izu thật sự cho rằng đối phương sẽ cưới mình. Cô ấy là một đứa trẻ ngay cả mẹ ruột cũng không muốn nhận. Vì vậy mẹ nuôi khuyên cô nên ổn định cuộc sống và kết hôn với Seo Hyun. Đôi mắt của Izu ngay lập tức đỏ hoe, Do Guk vừa kịp lúc đến và chứng kiến cảnh này thì đi vào kéo cô đi. Do Guk bày tỏ tình cảm của mình với gia đình Izu. Lần này cậu đến để cầu hôn Izu, cả hai muốn tổ chức đám cưới càng sớm càng tốt. Mẹ và em gái rất tức giận nhưng bố cô là người kinh doanh. Ông khao khát được kết thông gia với con trai thứ hai của tập đoàn Teja nên đồng ý ngay tại chỗ. Điều này khiến Iura tức giận mà đứng dậy rời đi. Do Guk cũng đứng dậy kéo Izu đi ăn. Trước khi rời đi, Izu vô cảm giơ tay nhìn mẹ nuôi, mẹ cô không thể không trả lại điện thoại cho cô vì thể diện. Do Guk có thể thấy được Izu ở trong nhà này không tốt liền nói với mẹ nuôi rằng không cần lo lắng cho Izu trong tương lai nữa vì từ giờ anh sẽ lo cho cô. Izu nghĩ rằng Do Guk đang cố gắng lấy thông tin kinh doanh nên mới sẵn sàng giúp mình thoát khỏi vòng vây. Không ngờ Do Guk trực tiếp đưa cô đến một nhà hàng cao cấp để ăn tối. Izu không quen với đồ ăn ở nhà hàng cao cấp, vì vậy Do Guk đã mua thức ăn nhanh từ các cửa hàng tiện lợi và ăn cùng cô ấy rất vui vẻ. Izu nghĩ về cách đối xử với mình của gia đình liền không thể ngừng rơi nước mắt. Cô nói với Do Guk có ai đó đã đánh thuốc trong thức ăn của cô khiến cô luôn sống trong nỗi sợ hãi thường trực. Để phòng những thành viên trong gia đình đáng tin cậy của mình, Izu khóc cay đắng. Cô tràn đầy khát khao trả thù người đã làm cho mình như thế này. Do Guk an ủi Izu nếu đây là mục đích thực sự của cô ấy khi kết hôn với anh sẵn sàng giúp đỡ Izu. Nói xong, Do Guk nhặt một bông hoa nhỏ màu vàng bên đường và dùng nó làm chiếc nhẫn cầu hôn Izu. Sau đó Do Guk đứng dậy và yêu cầu Izu ôm mình. Izu lại nhầm tưởng anh muốn cô hôn mình, vì vậy cô giớn người và đặt một nụ hôn lướt lên môi Do Guk. Do Guk ngẩn ngơ vì quá là sung sướng rồi. Izu vội vàng xin lỗi vì sự nhầm lẫn của mình nhưng Do Guk liền kéo cô lại và nói điều đó đơn giản là không đủ. Anh liền đặt một nụ hôn nồng cháy lên môi cô. Izu cũng nhẹ nhàng đáp lại nụ hôn của anh. Izu đỏ mặt khi nhìn vào chiếc nhẫn đính hôn của Do Guk. Đúng lúc này cô nhận được điện thoại của nữ phóng viên. Cô nói với Izu chuyện hôn nhau của hai người tối qua đã được lên mạng gây xôn xao dư luận. Izu vội vàng mở tin tức ra kiểm tra, nhìn vào những bức ảnh đã được chụp rất hoàn hảo. Izu nhớ hôm qua Do Guk nhắc nhở cô ăn mặc thật đẹp, giờ chợt hiểu ra anh đã sắp xếp cho người bí mật chụp ảnh cuộc hẹn hò giữa hai người. Mối quan hệ giữa hai người bị phanh phui. Iura nhìn thấy tin tức thì vô cùng tức giận. Cô nhờ mẹ giúp mình, người mẹ cố tình đề cập đến điều đó trước mặt chồng. Bên nhà Do Guk không đồng ý hôn sự của hai người, tất cả đều là Izu và Do Guk đưa ra quyết định. Bố của Izu muốn gia nhập vào tập đoàn Teja nên nhanh chóng xác nhận điều này với Izu. Izu phủ nhận điều đó và nói rõ rằng cô ấy sẽ có một đám cưới hoành tráng với Do Guk. Cô cũng sẽ mời cả bố và mẹ cùng tham dự và lúc đó cô sẽ cần em gái đến nhận bó hoa cưới. Iura tức giận đến mức vội vã chạy ra khỏi cửa, khuôn mặt người mẹ đầy nét bi hài cố tình khiến Izu xấu hổ. Nếu cô ấy muốn kết hôn, bố mẹ của Do Guk phải đến đây hỏi chuyện. Bố Izu không có ý kiến gì, gật đầu đồng ý. Nói chuyện với bố mẹ xong, Izu đến nhà Do Guk, nhìn thấy Do Guk bận rộn trong bếp. Vẻ mặt cô tràn đầy ngạc nhiên, cô hỏi anh biết nấu ăn hay sao? Do Guk trả lời rằng anh không chỉ đẹp trai nấu ăn ngon, thậm chí trí thông minh của anh là thứ anh sinh ra đã có. Bận rộn nửa ngày, Do Guk đã làm một món hầm thơm ngon cho cô nhưng Izu không có tâm trạng để tận hưởng nó. Cô muốn biết tại sao Do Guk lại làm điều này. Cô hỏi anh tại sao lại sắp xếp để vạch trần mối quan hệ của họ. Do Guk nói anh làm vậy vì sợ Izu đổi ý, sau đó anh lấy bản thỏa thuận tiền hôn nhân ra và yêu cầu cô ký vào. Izu biết rằng 1 năm sau sẽ là ngày cô sẽ chết, vì vậy cô chỉ đồng ý hợp tác 1 năm. Cô cũng yêu cầu người thân của Do Guk đến dự tiệc cưới để chúc phúc cho hai người. Mặc dù Do Guk không hài lòng lắm vì hợp đồng ký kết chỉ có 1 năm nhưng cuối cùng anh đã ký tên. Bây giờ hai người đã chính thức là đối tác kinh doanh. Do Guk gợi ý rằng họ cần một căn cứ bí mật để thảo luận về các chiến lược và địa điểm được đặt tại nhà riêng của anh. Do Guk yêu cầu Izu chuyển đến sống ở nhà anh, còn anh sẽ về nhà mình. Nói xong anh liền kéo Izu đi tham quan nhà. Izu thấy anh ta đã chuẩn bị một phòng ngủ ấm áp cho mình. Cùng đó là những bộ trang phục đẹp trong tủ quần áo khiến cô không thể hạnh phúc hơn. Tại thời điểm này, em gái Iura tìm đến em gái của Seo Hyun và thuyết phục cô ấy cùng mẹ của Seo Hyun đi thuyết phục Izu. Để mua chuộc đối phương, Iura đặc biệt mua một chiếc ví hàng hiệu cho cô ấy. Hai người gặp em gái của Do Guk là Jonah khi đang trò chuyện. Iura nhân cơ hội để nói xấu Izu. Iura cho rằng Izu thực sự không phù hợp với Do Guk. Vì cô ấy vừa mới hủy hôn với Seo Hyun cách đây không lâu, bây giờ cô lại nhanh chóng kết hôn với Do Guk. Nguyên nhân chủ chuyện này chủ yếu là do Izu có vấn đề về thần kinh từ nhỏ. Cô ấy đã cố gắng dùng đủ thủ đoạn để có được thứ mình muốn. Lần này cô ấy cũng cố ý cướp đi người yêu của em gái. Jonah nhìn vẻ mặt của Iura không nói nên lời chế giễu. Cô ấy nói những điều vô nghĩa, bản thân cô sẽ xác nhận Izu là người như thế nào. Nói xong cô quay người rời đi. Khi Izu chuẩn bị đi ra ngoài, cô bị mẹ của Seo Hyun chặn lại. Bà ta quỳ xuống và cầu xin Izu thay đổi ý định, đừng hủy bỏ hôn ước. Izu không nói nên lời. Cô biết rằng bên kia tham lam tiền của mình nên rời đi, nhưng cô bị đối phương sờ tóc và dạy cho một bài học. Izu đẩy mẹ của Seo Hyun xuống nhưng bà ta vẫn nhất quyết cầu xin. Izu đột nhiên nhận ra rằng có điều gì đó không ổn. Nó đúng như cô mong đợi. Em gái Seo Hyun xuất hiện và ôm chầm lấy mẹ, sau đó mắng cô không biết xấu hổ, vứt bỏ vị hôn phu của mình 1 tháng trước khi kết hôn để theo một người đàn ông giàu có. Màn trình diễn giả tạo này đã thu hút sự xuất hiện của những người đi đường.
Tất cả các loại ngôn ngữ thô tục xuất hiện trong tâm trí Izu, đầu óc cô trở nên trống rỗng, vội vàng quay người chạy đi như bỏ trốn. Cảnh này được thư ký của mẹ bí mật quay ở nơi xa. Tất cả kịch bản bi hài này đã được sắp xếp bởi người mẹ nuôi. Bà rất hài lòng với kỹ năng diễn xuất của mẹ Seo Hyun, sau đó lấy ra một đống tiền và đưa cho bà ấy. Mẹ của Seo Hyun liền lộ rõ gương mặt hạnh phúc khi cầm đống tiền trên tay. Izu rời đi và đã bình tĩnh lại. Cô nghĩ rằng 1 năm sau sẽ là ngày cô sẽ chớt nên mong chờ ngày đó. Izu tự hỏi nếu bạn sẽ chớt một lần nữa điều gì sẽ xảy ra. Liệu cô có chớt một lần nữa không hay có được cuộc sống mới? Nhưng bây giờ cô đã chắc chắn mình sẽ không lặp lại những sai lầm của quá khứ và cần kết hôn với Do Guk càng sớm càng tốt. Izu đến để xin lời khuyên cho người bạn thân nhất của mình. Người bạn thân của cô đề nghị cô nên đi lấy lòng những người phụ nữ của gia đình anh ấy. Đầu tiên là mẹ của Do Guk, nói xong cô lấy ra một phiếu thành viên của một lớp học nấu ăn rồi đưa cho Izu nghe. Nói về trường dạy nấu ăn này là một nơi tụ tập xã hội cho các quý cô thượng lưu. Mẹ của Do Guk thường đến đây học nấu ăn, luôn có những tin đồn và có nhiều mâu thuẫn giữa các thành viên. Chắc chắn mẹ Do Guk cũng có tin đồn về cô ở đây. Izu đã suy nghĩ nếu cô ấy đột nhiên xuất hiện trong lớp học nấu ăn có thể khiến mẹ Do Guk bất ngờ. Nó thực sự đúng như người bạn thân mong đợi. Trong một lớp học nấu ăn có người đang chế nhạo mẹ Do Guk. Bà ta mỉa mai Do Guk tìm một người phụ nữ có xuất thân gia đình không phù hợp và thấy điều đó thật đáng tiếc. Mẹ Do Guk tức giận xông lên đánh đối phương. Đột nhiên Izu xuất hiện tuyên bố rằng cô ấy là người phụ nữ sắp kết hôn với Do Guk. Lần đầu gặp mặt mọi người, Izu giới thiệu bản thân của mình. Chờ cho đến khi lớp học kết thúc, mẹ Do Guk gọi Izu và mời cô ấy đi uống trà. Không ngờ mẹ Do Guk còn nhân cơ hội mời Iura đến. Iura vào phòng tắm và nhắc nhở Izu kiểm soát biểu cảm của mình, ít nhất trước mặt mẹ Do Guk. Họ phải giả vờ như hai chị em hòa thuận. Izu, người được tái sinh, liền nói mình không giả tạo được điều đó. Trước mặt mẹ Do Guk, cô khẳng định mối quan hệ của hai người không tốt, điều này khiến Iura vô cùng xấu hổ. Mẹ của Do Guk căn bản cũng không thèm quan tâm tới tình chị em thân ai nấy lo của hai người. Bà đi thẳng vào vấn đề, muốn Izu rời đi để cơ hội lại cho Iura. Bà cho rằng con gái nuôi của một gia đình lái xe hoàn toàn không xứng đáng với con trai mình. Hơn nữa Izu vừa mới hủy bỏ hôn ước cách đây 1 tháng. Izu không nhượng bộ, cô ấy nghĩ rằng người khác có thể hiểu cô ấy. Suy cho cùng mẹ của Do Guk cũng giống như mình kết hôn. Bất chấp sự phản đối của bố mẹ, ba người đang nói chuyện thì Do Guk xuất hiện bất ngờ. Anh nhìn mẹ không nói nên lời liền muốn đưa cô vợ sắp cưới đi, nhưng Izu không chịu rời đi. Cô mạnh dạn nói với mẹ Do Guk cô hủy hôn ước vì bị một tên cặn bã phản bội. Ban đầu cô đã quyết định không theo đuổi tình yêu nữa cho đến khi Do Guk xuất hiện. Cô cảm nhận được cảm giác được yêu một lần nữa, biết rằng người đàn ông này sẽ không phản bội người phụ nữ anh yêu. Ngay cả khi Do Guk giả dối thì anh còn có một người mẹ vui tính và thẳng thắn, sẽ đưa ra quyết định đúng đắn. Khen ngợi của Izu dành cho hai mẹ con Do Guk khiến mẹ của Do Guk rất ấn tượng. Bà nhìn Izu rời đi, đột nhiên thấy thích người phụ nữ thẳng thắn này. Bà quay người từ chối món quà tặng của Iura. Do Guk đưa Izu về nhà, cả hai thảo luận về cách chinh phục gia đình của họ. Do Guk đột nhiên đưa ra một đề nghị sẽ tốt hơn nếu Izu nên yêu mình. Hai người nên đến với nhau vì tình yêu, bằng cách này họ có thể khiến gia đình đồng ý với cuộc hôn nhân. Dù sao gia đình Izu không sánh bằng tập đoàn Tờ Gia, vì vậy gia đình Do Guk không thể bị thuyết phục với lý do kết hôn thương mại. Ý kiến của Do Guk đưa ra khiến Izu tin tưởng không chút nghi ngờ và đồng ý đóng vai người yêu đích thực với anh. Hai người lần đầu tiên thực hành cách tỏ tình. Do Guk ngồi ngay trước mặt Izu nhìn cô với khuôn mặt trìu mến. Anh nói ra những lời trong lòng, trái tim Izu bắt đầu đập loạn xạ. Vội vàng giả vờ khen ngợi Do Guk nên đi làm diễn viên. Không biết vừa rồi Do Guk không diễn mà anh đang nói những cảm xúc thật lòng mình dành cho cô. Tối nay Do Guk say rượu ngủ trên sofa, Izu trằn trọc và xoay người lên giường không ngủ được. Cô đến phòng khách và muốn kêu Do Guk vào phòng ngủ. Cô vô tình nhận thấy Do Guk đang ướt đẫm mồ hôi, thế là cô nhẹ nhàng vỗ vai anh, nhẹ nhàng xoa dịu trái tim của anh. Sáng hôm sau mẹ của Do Guk đến nơi ở của con trai, bà nhìn thấy Izu nằm bên cạnh con trai mình. Izu vội vàng giải thích hai người không có chuyện gì cả, nhưng mẹ của Do Guk là người phụ nữ hiện đại. Bà cũng không có ý kiến gì về vấn đề này. Bà gọi Izu ra ngoài và nói rằng bà sẽ đồng ý cho hai người làm đám cưới và hẹn gặp gia đình Izu. Nhưng có một điều kiện, đó là không cho Do Guk biết. Izu về nhà và nói với bố mẹ tin vui này, người bố vui mừng khôn xiết liền gọi điện hủy cuộc hẹn cuối tuần. Còn bà mẹ nuôi và em gái thì vô cùng tức giận, bà liền quay sang mỉa mai Izu. Cô đừng quá đắc ý vì họ vẫn chưa biết mục đích của gia đình Do Guk là gì. Nhìn dáng vẻ khó chịu và tức giận của người mẹ, Izu rất hạnh phúc. Cuối tuần cha mẹ của Izu đã đến địa điểm gặp gỡ do mẹ của Do Guk chỉ định. Sau khi di chuyển vài giờ cuối cùng họ đã đến nơi. Vừa xuống xe bà đã trách gia đình Do Guk, chỉ là một cuộc gặp mặt tại sao lại phải đến nơi xa xôi như vậy. Bố Izu chuẩn bị khiển trách vợ vì đã thô lỗ nhưng bị mẹ Do Guk ngắt lời và đứng lên phía trước tự giới thiệu mình. Khi vào trong, mẹ nuôi cố tình phá hoại buổi gặp mặt này, bà còn nhấn mạnh rằng Izu là con gái nuôi của gia đình và coi thường sự kém cỏi của cô ấy. Mẹ cô gửi cô học chuyên ngành mỹ thuật nhưng ở độ tuổi như vậy cô vẫn không đạt được thành tựu gì. Còn chưa bán được một bức tranh nào của mình, cô cũng không có kỹ năng xử lý công việc gia đình. Izu có chút xấu hổ lo lắng xoa xoa tay mình. Do Guk vuốt ve tay cô và chủ động bày tỏ quan điểm của mình đối với anh, tấm lòng của Izu đã đủ tốt. Nếu không anh sẽ không quyết định kết hôn với Izu. Thấy thái độ của Do Guk rất kiên quyết, người mẹ không nói gì thêm, bà muốn biết những gì Izu nghĩ. Cô có đủ tư cách để làm con dâu tập đoàn Tê Gia không?
Izu đáp lại bằng một nụ cười, tuy cô có nhiều điểm thiếu sót nhưng để chuẩn bị cho buổi gặp mặt cô cũng đã chuẩn bị một món quà. Izu lấy một bức tranh sao chép một tác phẩm của họa sĩ nổi tiếng. Cô nói rằng mẹ cô đang làm phúc lợi công cộng nên cô sẽ sao chép những bức tranh nổi tiếng thế giới và treo trong một tổ chức phúc lợi cho những người không có thời gian đến bảo tàng được chiêm ngưỡng. Izu đưa bức tranh cho bà của Do-guk, bà rất thích bức tranh này. Ngay lập tức ra lệnh người treo nó lên tường. Mẹ nuôi có vẻ khó chịu gọi Izu ra ngoài nói chuyện. Bức tranh đã được người mẹ bán cho một người phụ nữ khác, bà không hiểu sao nó lại nằm trong tay Izu. Rất đơn giản, cô đã giải thích với người phụ nữ đó rằng có vấn đề với việc lưu hành bức tranh nên đề nghị hoàn lại tiền cho bà ấy. Người phụ nữ đó cũng rất vui vẻ mà trả lại bức tranh cho Izu. Cùng với đó cô còn lấy được giấy tờ bảo đảm tính xác thực của bức tranh với chữ ký của mẹ. Đây là bằng chứng cho thấy người mẹ đã bán tranh ra. Izu cảnh báo mẹ không được phá hỏng buổi họp mặt ngày hôm nay. Mẹ kìm nén cơn giận sau buổi gặp gỡ, bà tát vào mặt thư ký trách anh ta không quản lý tốt phòng trưng bày nên để Izu tận dụng kẽ hở. Người mẹ ngay lập tức nói nhân viên thu hồi hàng giả đã bán hoàn tiền cho người mua, sau đó hủy tất cả các chi tiết giao dịch, không thể để người khác biết rằng bà đã bán tranh giả. Dặn dò xong nhân viên thì bà ta về nhà tình cờ gặp con gái rượu đi ra khỏi cửa. Cô có thể nhận ra từ biểu hiện của mẹ mình, mẹ đã thất bại trong việc phá hỏng cuộc hôn nhân giữa Izu và Do-guk. Bực bội Iura đi ra ngoài uống rượu giải sầu. Seo Hyun người đang lượn lờ trước cửa nhà cô liền đuổi theo. Iura giải thích với Seo Hyun rằng Izu sắp kết hôn với Do-guk. Iura sẽ cản trở đám cưới này xảy ra và cô cần sự giúp đỡ của Seo Hyun. Vì đàn bà này mà Seo Hyun liền thủ địch với Do-guk. Anh ấy cũng làm việc cho công ty của Do-guk, nhưng khi bàn công việc cả hai đã nảy sinh mâu thuẫn với nhau. Seo Hyun không hài lòng với việc Do-guk để mắt đến bị hôn thê của mình. Do-guk giúp anh sắp xếp lại mọi chuyện. Rõ ràng sau khi Izu chia tay Seo Hyun anh mới bắt đầu quen cô. Seo Hyun phủ nhận chuyện cả hai đã chia tay và họ chỉ đang trong giai đoạn hiểu nhầm và Seo Hyun vẫn yêu Izu. Anh cũng buồn cho Do-guk khi anh chủ là công cụ được Izu lợi dụng để chọc giận mình. Tuy nhiên phản ứng của Do-guk nằm ngoài dự đoán của Seo Hyun. Sao mà đỡ được khi nghe anh ta đã yêu Izu và sẵn sàng để được cô ấy lợi dụng. Thậm chí từ miệng của những người đàn ông khác gọi tên cô ấy cũng khiến anh ghét họ. Hôm nay Izu hẹn gặp bạn phóng viên của mình để buôn chuyện. Người bạn thắc mắc tại sao người mẹ Do-guk kén chọn lại đồng ý gặp mặt gia đình sau khi gặp Izu lần đầu tiên. Izu nhớ lại thỏa thuận giữa mẹ Do-guk và chính mình. Bà ấy có thể đồng ý với cuộc hôn nhân này, nhưng có một điều kiện đó là Izu phải đưa Do-guk trở lại tập đoàn Teza trong vòng 6 tháng. Nếu cô không thể làm điều đó thì Izu phải chủ động rời khỏi Do-guk và Izu đã đồng ý. Izu hỏi người bạn thân về tập đoàn Teza, bạn thân buộc miệng nói ra chuyện ban đầu. Do-guk là người kế vị được bà nội công nhận nhưng vì anh trai Do-guk nên anh mới ra ngoài và thành lập công ty của riêng mình. Izu tiếp tục hỏi nhưng bạn thân cảm thấy mình nói quá nhiều nên không nói thêm nữa. Điều này khiến Izu đầy những thắc mắc trong lòng. Cô trở về nhà và soạn đồ để chuyển đến nhà của Do-guk. Vừa ra khỏi nhà, Seo Hyun vội đi đến. Anh cưỡng ép đưa Izu đến nhà mới. Seo Hyun cố gắng muốn níu kéo Izu quay lại với mình, thậm chí còn tiết lộ rằng Do-guk đã muốn đưa người ta vào chỗ chết. Có lần Do-guk đã đẩy anh trai ra khỏi thuyền vì lý do đó mà anh trai bị tàn tật để bồi thường cho anh trai. Cộng với sự lo sợ rằng hành vi xấu xa của mình bị phát hiện, Do-guk mới chủ động rời khỏi tập đoàn Teza, từ bỏ vị trí người thừa kế cho anh trai mình. Thấy Izu sợ hãi, Seo Hyun bước tới và nắm lấy tay cô và ôm Izu vào lòng. Anh yêu cầu cô quay lại với mình một lần nữa. Izu tỉnh lại đẩy Seo Hyun ra và xoay người đi vào nhà. Iura bước ra từ bên cạnh, cô đã chụp ảnh hai người ôm nhau và điều này đủ để làm lung lay mối quan hệ giữa Izu và Do-guk. Vào trong nhà, Izu vẫn còn hoảng sợ về những gì đã nghe. Cô gọi cho bạn thân để hỏi về chuyện đó. Bạn thân thú nhận sau tai nạn anh trai khăng khăng rằng chính Do-guk đã đẩy anh xuống. Cũng có nhân chứng ở đó, sau đó cả gia đình không còn nói về nó nữa. Họ muốn dùng thời gian để quên đi chuyện buồn. Phía bên này, ông nội Izu biết rằng cháu gái của ông sẽ kết hôn với con trai thứ hai của tập đoàn Teza. Ông liền đến gặp bà nội Do-guk, hai người có mối quan hệ cách đây 30 năm. Lần này ông nội lấy 16 tỷ tiền lãi mà ông đã lấy từ bà nội Do-guk trả lại cho bà ấy. Ông cầu xin bà giúp cháu gái gả vào gia đình. Ông luôn cảm thấy tội lỗi về cháu gái của mình. Lần này ông hy vọng sẽ cố gắng hết sức để giúp cháu gái thực hiện mong muốn của mình. Nói xong ông quỳ xuống ôm bà cầu xin bà nội. Trở về nhà không nói nên lời, bà thực sự muốn xem Izu là người như thế nào. Izu đến thăm ông nội, thấy ông nội buồn bã, ông luôn nghĩ mình không giúp được Izu. Món nợ mà ông nợ cháu gái có thể không được trả trong cuộc đời này. Izu không hiểu những gì ông nói. Khi cô đang nghĩ về nó thì vô tình nhìn thấy thư ký của mẹ đang nghe lén ngoài cửa. Cô nhanh chóng đuổi theo anh ta và hỏi anh ta tại sao lại theo dõi mình. Anh ta đang quan sát Izu chăm chú. Nếu thư ký cảm thấy Izu có thể chiến thắng mẹ mình thì anh ta sẽ cân nhắc đến việc đến bên cạnh Izu. Một khi cô có sự giúp đỡ của thư ký, kế hoạch trả thù của Izu sẽ dễ dàng đạt được hơn. Cô quyết tâm kéo thư ký về phe mình. Sau khi thăm ông nội, Izu đến một lớp học nấu ăn. Trong lúc đợi làm bánh, cô trò chuyện sôi nổi với đầu bếp khiến mẹ của Do-guk bị ngó lơ làm bà ta không vui lắm. Rõ ràng Izu nên đến để làm hài lòng bà mới phải thấy mình bị ngó lơ. Mẹ của Do-guk không còn cách nào khác đành phải chủ động đứng ra nói chuyện. Nhìn chiếc bánh cháy của cô, bà khuyên Izu nên cắt bỏ những phần bị cháy, gói nó lại và đưa nó cho con trai của mình. Izu gói bánh và về nhà, vô tình Izu cũng đến nhà.
Anh nhìn thấy chiếc bánh trên bàn thì nghĩ đó là một tác phẩm nghệ thuật được thực hiện bởi nghệ nhân tài hoa Izu. Nhưng khi nghe Izu nói đó là một chiếc bánh thì Do Guk liền cầm dĩa lên và muốn ăn thử. Đời không như là mơ, vừa cắn một miếng chỉ thấy chiếc bánh cứng như viên gạch. Anh phải dùng hết sức mới lấy được một miếng nhỏ cho vào miệng, nhưng anh gần như gãy răng cũng không thể nào nghiền nát nó ra. Izu thở dài liền muốn nấu một tám mì ăn liền cho Do Guk. Tuy nhiên mì cô muốn lấy đang ở quá cao, cô không thể với tới. Do Guk đột nhiên đến gần cô và giúp cô lấy mì ăn liền rồi vô tình tạo ra va chạm. Va chạm nhỏ này khiến tim Izu đập loạn xạ. Do Guk đích thân nấu mì còn Izu lấy lại bình tĩnh. Sau khi mì ăn liền được nấu xong, cô nghĩ về những gì Do Guk đã làm với anh trai mình. Đột nhiên lộ ra vẻ mặt xa cách, cố tình vạch ra ranh giới với anh. Dù sao cả hai cũng chỉ có mối quan hệ hôn nhân theo hợp đồng. Do Guk đột nhiên ngồi thẳng người và trịnh trọng nói với Izu, anh thực sự muốn lấy cô làm vợ, nhưng Izu đã từ chối ngay lập tức. Một năm sau là ngày cô bị tai nạn xe hơi, cô không có thời gian để nói về tình yêu nữa. Izu thở dài đuổi Do Guk đi. Vừa về đến nhà cô nhận được cuộc gọi từ anh trai Do Guk. Anh ấy muốn gặp cô nói chuyện. Izu gật đầu đồng ý. Do Guk bị Izu từ chối thì buồn bực đến quán bar uống say. Iura đột nhiên xuất hiện lấy thẻ chìa khóa khách sạn ra và đặt nó trước mặt anh. Lẽ ra cô cũng nên hiểu đàn ông hơn chị gái mình. Để phá vỡ mối quan hệ của Izu và Do Guk, cô muốn Do Guk thuộc về mình. Izu lấy ra một bức ảnh bí mật chụp Izu ôm Seo Hyun và cố ý nói với Do Guk, người phụ nữ anh yêu và Seo Hyun thường lén lút gặp nhau. Do Guk nhìn thấu thủ đoạn nhỏ của đối phương, trong nháy mắt anh đoán được lý do Iura làm điều đó, bởi vì cô không muốn thua Izu, thua một đứa trẻ mồ. Cô ấy không có gì. Do Guk yêu cầu cô dừng lại càng sớm càng tốt, đừng nhắm mục tiêu là Izu nữa. Anh cũng không có hứng thú để nghe cô nói xấu Izu. Iura nhìn Do Guk rời đi vô cùng tức giận. Khi về đến nhà cô bắt đầu trút bầu tâm sự với mẹ, buộc tội mẹ chỉ nói suông về việc giúp cô giành được Do Guk. Người mẹ rất tức giận liên tục chửi rủa Do Guk và Izu. Sau đó cô ấy gọi thư ký tới và muốn anh điều tra người thù địch với Do Guk. Thư ký gật đầu rời đi, mẹ nuôi lộ ra nụ cười nham hiểm. Ngày hôm sau anh trai Do Guk và Izu gặp nhau. Hôm nay anh sẽ nói cho cô biết bộ mặt thật của Do Guk. Do Guk cảm thấy có chuyện không ổn nên vội vàng lao đến ngăn cản Izu gặp anh trai mình. Anh đến bờ biển để tìm Izu. Đây là nơi anh trai xảy ra tai nạn, nhìn dòng nước lấp lánh phía dưới. Anh ta hoảng sợ mà không dám bước tiếp, hình ảnh anh trai cầu cứu sau khi rơi xuống nước vẫn còn in sâu trong tâm trí anh. Vào lúc này Izu, người đang tìm kiếm anh trai khắp nơi nhưng không thấy, lại vô tình nhìn thấy Do Guk. Cô vội vàng bước lên phía trước giúp đỡ. Thấy Izu đi tới, đột nhiên lòng anh cảm thấy nhẹ nhõm mà xỉu cắp xỉu đao trong vòng tay của cô. Izu đưa Do Guk đến bệnh viện nhưng khi cô làm thủ tục xong quay lại thì thấy Do Guk đã biến mất. Cô vội vàng chạy đi tìm anh, suýt bị xe lăn đâm trúng. May mắn thay Do Guk xuất hiện và kéo cô vào vòng tay của mình. Do Guk đề nghị trở về nhà, anh biết bệnh của mình nên không muốn ở bệnh viện. Sáng ngày hôm sau một người phụ nữ lạ mặt đã đến thăm cô, tự xưng là bạn của Do Guk. Nói xong cô vội vã vào nhà thăm Do Guk. Izu đang nấu cháo nhưng mắt liên tục nhìn vào bên trong phòng. Không lâu sau người phụ nữ bước ra khỏi phòng và giới thiệu bản thân là một bác sĩ tâm lý của Do Guk. Do Guk mắc chứng rối loạn hoảng sợ nghiêm trọng, nhìn Izu với vẻ mặt bối rối. Bác sĩ liền nói đùa rằng Do Guk che giấu bệnh tật vì muốn lừa dối hôn nhân. Do Guk không nói lời nào mà đuổi bác sĩ ra ngoài. Sau đó anh thề với Izu mình có thể kiểm soát tình trạng của bản thân chỉ cần cô phớt lờ anh trai của anh. Ưu tiên hàng đầu của họ bây giờ là đám cưới của hai người. Izu thấy thái độ của Do Guk thì ngần ngại nên không nói nên lời. Cô đành nén những thắc mắc trong lòng lại và rời đi với cảm xúc lẫn lộn. Ngay khi cô đi ra ngoài thì nhận được một cuộc gọi từ bà Do Guk. Bà nội yêu cầu gặp mặt cô để tìm hiểu Izu thực sự là người như thế nào. Bà nói với cô rằng cha cô đã tìm bà nhờ bà giúp can thiệp với Ủy ban giám sát tài chính, xin phép trưởng khoa để giúp đỡ trong việc ông ta muốn mua lại ngân hàng tiết kiệm. Bà nội hỏi ý kiến của Izu về chuyện này. Đương nhiên Izu yêu cầu bà ngoại không cần quan tâm đến cảm xúc cá nhân của mình. Cô biết bà nội rất vất vả mới có thể một mình thành lập tập đoàn Teza, đặc biệt là trong thời đại phụ nữ chỉ được phép làm việc nhà. Cô không muốn bà nội có một gia tài khổng lồ lại bị vấy bẩn bởi gia đình cô. Thấy Izu có thể nghĩ đến người khác, bà nội rất hài lòng. Khi về đến nhà, bà đề nghị để hai người kết hôn càng sớm càng tốt. Mẹ của Do Guk muốn con trai trở lại tập đoàn Teza càng sớm càng tốt. Chỉ có anh trai cố tình chế giễu Do Guk. Anh ta sợ rằng tổ chức đám cưới gấp như vậy sẽ khiến mọi người hiểu nhầm có chuyện gì đã xảy ra. Anh trai cố tình ám chỉ rằng hai người đã mang thai trước hôn nhân. Nghe lời này làm cho Do Guk khó chịu. Anh tức giận buộc tội anh trai mình quá thô lỗ. Sau khi đuổi anh trai đi, gia đình Do Guk thảo luận chi tiết về đám cưới. Chẳng mấy chốc hai người họ đã mang theo thiệp mời đến nhà Izu, mời gia đình đến dự tiệc cưới. Người cha rất hài lòng, còn Iura ở bên cạnh cười điên cuồng. Người cha khiển trách vợ không dạy dỗ Iura và nói sẽ sắp xếp để cô đi xem mắt vào cuối tuần. Iura ném lại tấm thiệp mời cho chị gái mình và đứng dậy rời khỏi bàn. Người cha rất tức giận với thái độ của con gái mình, khiến ông cảm thấy nhục nhã trước người ngoài. Ông mắng vợ không biết dạy con. Công ty không những không được quản lý tốt, ngay cả con gái cũng không được giáo dục tốt. Người vợ chịu đựng cơn tức giận, bà chỉ là một giám đốc điều hành công ty nhưng không có bất kỳ quyền lực thực sự nào. Nói xong bà nhân cơ hội xin chồng một việc. Nếu việc mua lại ngân hàng tiết kiệm thành công, bà yêu cầu chồng cho bà vị trí giám đốc đại diện, sau đó bổ nhiệm Iura làm đại diện phòng trưng bày. Nhưng ông bố lại muốn để Izu tiếp quản phòng trưng bày để xứng tầm với tập đoàn Teza.
Ngày hôm sau Do-guk và Izu đến thử váy cưới. Thật bất ngờ nhân viên bán hàng nghĩ rằng vị hôn phu của Izu vẫn là Seo Hyun nên mời anh đến cửa hàng lần nữa. Khi Seo Hyun chuẩn bị rời đi thì tình cờ nghe thấy Izu đang thử váy cưới của mình. Izu xinh đẹp và xúc động trong chiếc váy cưới thu hút lời khen ngợi từ nhà thiết kế. Seo Hyun đột nhiên xuất hiện, anh chế nhạo Izu vì trông cô không vui chút nào. Khi cô lên kế hoạch cho đám cưới của mình với anh thì đã rất hào hứng, nhưng bây giờ thì khác, trông cô như đang bị bán đi cho người khác. Tương tự như Seo Hyun, anh trai của Do-guk cũng không lạc quan về cuộc hôn nhân của hai người. Mẹ của Izu biết đối phương đang nghĩ gì nên đề nghị anh ta hợp tác. Bà lấy ra một bức ảnh ông nội Izu gặp bà nội Do-guk. Đây là hình ảnh ông nội lấy ra 16 tỷ tiền mặt. Ngay sau đó bà đưa cho anh trai Do-guk một bản giao dịch, nói rằng ông nội đã mua một bức tranh nổi tiếng với giá rất cao sẵn sàng tặng cho bà nội Do-guk. Bà nhắc nhở anh trai nếu anh ta muốn bảo vệ tập đoàn T ra thì phải hợp tác với mình. Không đợi anh trai trả lời, mẹ của Izu đứng dậy dắt con gái của mình đi xem mắt. Izu mặc một bộ đồ da và cố tình ăn mặc như một tên xã hội đen. Cô cố ý nói với người mẹ rằng con trai bà đã đến khách sạn với hai người con gái khác để ngủ qua đêm. Khi người đàn ông nghe thấy điều này, anh ta đã rất tức giận và muốn dạy cho Iura một bài học. Lúc này bị anh trai của Do-guk chặn lại. Anh ta dùng gậy dạy cho đối phương một bài học. Iura nhìn dáng vẻ bảnh bao của đối phương liền để ý đến anh ta. Thật ra lần này anh Do-guk đến đây gặp Izu. Ngay khi hai người gặp nhau, anh trai đi thẳng vào vấn đề và hỏi cô tại sao cô muốn kết hôn với Do-guk. Ông nội cô đã không ngần ngại hối lộ bà nội của mình với rất nhiều tiền. Izu có vẻ bối rối, ngay lúc anh trai đang định nói chi tiết thì bị Do-guk đi đến ngắt lời. Do-guk yêu cầu anh trai tránh xa Izu, nếu không đừng trách anh không tử tế. Anh trai liền nhắc đến chuyện quá khứ khiến Do-guk tức giận đẩy anh trai xuống đất và giận dữ trách mắng anh trai. Cảnh tượng này đã được Iura ở trên lầu nhìn thấy. Để trả thù chị gái cô nhờ mẹ giúp đỡ, cô muốn hẹn hò với anh trai Do-guk. Do-guk và Izu vẫn đang tranh cãi về chuyện ngày hôm nay. Do-guk buộc tội Izu đã không giữ lời hứa bí mật đến gặp anh trai anh. Izu buồn bã, cô chỉ muốn giúp Do-guk thoát khỏi chứng rối loạn hoảng sợ hoàn toàn. Nhìn dáng vẻ đau khổ của anh, trái tim của cô cũng đau theo nó. Anh kéo Izu lại và hỏi cô đã sẵn sàng gánh chịu hậu quả chưa. Nếu anh nói với cô mọi chuyện, cả hai sẽ không còn là đối tác như trong hợp đồng mà sẽ trở thành một cặp đôi thực sự, bởi vì cô ấy đã vượt quá giới hạn. Izu do dự không dám lùi lại một bước. Nhìn thấy điều đó, Do-guk hạ tay xuống, anh biết Izu đã lựa chọn chạy trốn. Izu buồn bã nhìn Do-guk xoay người rời đi. Đúng lúc này cô nhận được cuộc gọi từ bà nội, bà đưa cô đi gặp một bà đồng. Bà đồng đã tiếp đón nhiều chính trị gia và doanh nhân nên biết rõ bí mật của mỗi gia đình. Lần này bà nội muốn hỏi bà đồng tại sao ông nội lại quan tâm đến đứa cháu gái nuôi này. Khi cha của Izu kết hôn, ông nội đã nói với con trai rằng phải nhận nuôi Izu trước khi kết hôn. Bây giờ ông nội đang làm việc chăm chỉ cho cháu gái này. Bà đồng hồi tưởng lại và nói những gì đã xảy ra 25 năm trước. Một phụ nữ mang thai và bị ông nội là kẻ cho vay nặng lãi ép chết. Sau đó ông cảm thấy tội lỗi nên đã đến Iuram Tang, cùng đó là trả toàn bộ tiền lãi lại cho người chồng. Người chồng tức giận hất ông xuống đất và buộc tội ông ép vợ và đứa con chưa sinh ra đến chết. Ông nội sau đó tìm thấy được bà đồng này khi rời đám tang và hỏi cô ấy làm thế nào để thoát khỏi sự oán giận của hai mẹ con đứa trẻ. Bà đồng yêu cầu ông nhận nuôi một cô bé không có nơi nào để đi và nuôi nấng cô bé ấy, sau đó phước lành sẽ trở lại. Sau khi nói lời tạm biệt với bà đồng, Izu cảm ơn bà nội vì đã đưa cô đến đây. Bà nội bảo cô đừng gọi mình là phu nhân mà hãy gọi là bà. Izu mỉm cười và đồng ý, cô biết rằng bà đã chấp nhận mình. Sau khi nói lời tạm biệt với bà, cô đến thăm ông nội và khuyên ông đừng cảm thấy mắc nợ mình. Cô không phải là người thay thế cho đứa trẻ đã chết kia. Ông nội không trả lời, thay vào đó ông lấy ra một bức ảnh của cô với mẹ ruột. Khuôn mặt của mẹ ruột Izu không thể nhận ra trong bức ảnh. Ông nội yêu cầu Izu xem xét kỹ hơn. Khi còn là một đứa trẻ, cô ấy trông rất giống bố Izu. Izu bị sốc, chẳng lẽ cô là con gái ngoài giá thú của cha mình? Cô vẫn chưa hết bàng hoàng thì bà mẹ nuôi đột ngột đến đây. Izu vội vã trốn trong tủ quần áo. Người mẹ đe dọa ông nội cố gắng để cháu gái kết hôn với Do-guk là để gắn liền với tập đoàn Teja. Bây giờ cô và Iura đang đặt cược vào anh trai Do-guk. So với người em trai ra ngoài khởi nghiệp, rõ ràng người anh trai kế thừa tập đoàn có cơ hội chiến thắng cao hơn. Ông nội cũng có thể đứng về phía bà ấy. Ngay khi mẹ nuôi nói xong, bà tình cờ nhìn thấy chiếc váy và bức ảnh lộ ra trong tủ quần áo. Bà định bước về phía trước nhưng bị ông nội ngăn lại. Để khiến mẹ nuôi không chú ý, ông nội vội vàng đồng ý. Ông cũng hứa sẽ chuyển nhượng toàn bộ cổ phần của mình cho Iura. Người mẹ mỉm cười hài lòng, cố tình nhắc nhở ông nội không được nói những lời vô nghĩa trước mặt cháu gái. Ví dụ như Izu cháu mới là cháu gái của ông và là con gái ruột của bố cháu. Izu không thể tin vào sự thật này. Trong khi đó, Do-guk đến phòng Izu vô tình nhìn thấy sổ phác thảo của cô. Trang cuối cùng thực sự là hiện trường vụ tai nạn xe hơi của cô. Izu vẽ một bức tranh về một người bí ẩn đâm vào cô. Do-guk đột nhiên đau nhói ở đầu, hình ảnh một vụ va chạm xe hiện lên trong tâm trí anh. Chẳng mấy chốc đã đến ngày cưới. Chỉ có mẹ đến tham dự và nói với cô, cha cô không khỏe và không thể đến. Đối mặt với những lời mỉa mai của mẹ, Izu không thể chịu đựng được nữa. Cô nhặt chiếc bình lên và muốn đập đối phương. May mắn đã bị Do-guk chặn lại. Do-guk có thể nhìn thấy sự tức giận trong mắt Izu. Anh thuyết phục cô ấy bình tĩnh lại. Hôm nay là một ngày vui lớn đối với cả hai. Anh muốn cô xuất hiện trước mọi người với vẻ ngoài xinh đẹp và hạnh phúc nhất. Hãy để mọi người ghen tị với cô ấy.
Do Guk sẵn sàng làm mọi điều để có được nụ cười của Izu, còn cô thì muốn phá hủy mọi thứ cho cha mẹ mình và cô cần sự giúp đỡ của Do Guk. Do Guk rất vui vẻ, khoảnh khắc anh đeo nhẫn hoa cho Izu anh đã sẵn sàng giúp Izu trả thù. Sau khi tâm trạng Izu bình tĩnh lại, Do Guk nắm lấy tay Izu và bước vào khán phòng hoàn thành nghi thức tuyên thệ và trao nhẫn. Tiếp theo là màn cảm ơn cha mẹ, hai vợ chồng đã cúi chào mẹ nuôi. Bà không bỏ lỡ cơ hội để kích thích Izu. Izu chủ động ôm mẹ, cô biết rằng mẹ cô đã cố tình ngăn cản cha cô đến. Bà chỉ muốn khiến cô bị tổn thương suốt đời. Izu đã quyết định trong lòng, cô ấy chắc chắn sẽ để mẹ nuôi sống không bằng chết. Tiếp theo là một buổi chụp ảnh, Iura mặc một chiếc váy trắng giống như váy cưới đến dự vào một thời điểm không thích hợp. Cô ấy không nói một lời, ỏng ẻo chen vào đứng bên cạnh Izu. Sau đó lấy điện thoại ra chụp ảnh hai chị em và đăng lên mạng xã hội rất chi là thân thiện. Bạn bè để lại bình luận nói rằng Iura đẹp hơn chị. Izu không có thời gian để chơi trò chơi mạng xã hội với cô ấy, bởi vì cô đang bận sống cuộc sống hạnh phúc bên người chồng. Do Guk cũng quay lại chúc Iura tìm được nửa kia phù hợp. Đám cưới kết thúc, cặp đôi trở về phòng hôn nhân và mỗi người ngủ trong phòng riêng của mình. Sáng sớm hôm sau Izu rời đi mà không nói một lời, để lại giấy nhắn trên tủ lạnh. Cô nói với Do Guk rằng cô ấy sẽ đi du lịch trong 2 ngày. Do Guk đến phòng của Izu, căn phòng trống rỗng. Anh cố nở nụ cười cay đắng. Có vẻ như Izu đã đi hưởng tuần trăng mật một mình. Khi bước ra ngoài, Do Guk chú ý đến cuốn sổ trên bàn. Ở đó ghi lại điểm đến của Izu. Izu đến bãi biển một mình nhìn những đôi tình nhân trước mặt. Cô không thể không nghĩ đến những gì Do Guk đã từng nói, đó là sẽ luôn đồng hành cùng cô. Vừa nói xong, Do Guk xuất hiện trước mặt Izu. Hai người ngồi bên bờ biển. Do Guk nói về vụ tai nạn với anh trai. Khi đó người cha đưa hai anh em đến một bữa tiệc du thuyền. Do Guk đùa giỡn với anh trai, cố tình hù dọa anh trai từ phía sau. Người anh trai đang đứng ở lan can giật mình làm rơi điện thoại xuống biển. Đó là di vật mẹ ruột của anh trai trước khi rời đi để lại. Anh trai ra lệnh cho Do Guk nhảy xuống nước và lấy điện thoại lên. Anh từ chối nên đấu tranh trong tuyệt vọng nhưng lại vô tình lại đẩy anh trai của mình xuống biển. Lúc đó chân của anh trai đập vào lan can bị tổn thương thần kinh. Sau đó anh trai liên tục nhắc đến những chuyện cũ làm cho Do Guk cảm thấy có lỗi. Vì việc đó nên anh quyết định rời khỏi nhà và tự mình thành lập công ty. Sau khi nói về quá khứ, Do Guk nắm lấy tay Izu. Anh nhớ Izu nên mới đến nơi có nhiều nước khiến anh không thích như thế này. Do Guk nắm chặt tay Izu, ôm cô ấy trong vòng tay của mình. Hai người trở về phòng, một người đàn ông cô đơn và một cô gái ở trong cùng một phòng khiến Izu lo lắng uống nước. Đã đến lúc đi tắm, Izu nhìn vào phòng tắm bằng kính trong suốt liền đuổi Do Guk xuống giường và trùm mặt anh bằng chăn. Cô cấm anh không được nhìn trộm. Do Guk đứng dậy cầm điều khiển từ xa bên cạnh lên và nhấn nút ở trên kính trong suốt, ngay lập tức biến thành kính mờ. Do Guk bắt đầu cởi quần áo và đi tắm, đồng thời đặt điều khiển từ xa bên cạnh Izu. Đợi Do Guk đi ra khỏi phòng tắm, Izu đã đặt đệm trên sàn cho anh. Anh khẽ gọi Izu để cô đi tắm nhưng Izu không nhúc nhích, giả vờ đã ngủ say. Do Guk nhìn thấu sự giả vờ của cô liền nằm xuống đệm dưới sàn nhà. Lúc này Izu mở mắt ở cùng phòng với Do Guk, khiến trái tim cô đập thình thịch, lo lắng đến mức không thở được. Sáng hôm sau, Izu một lần nữa dẫn Do Guk đến bờ biển giúp anh xua tan nỗi sợ biển. Do Guk bắt chước hành động của Izu, anh cởi giày và đi bộ bên bờ biển. Izu dang rộng hai tay cảm nhận gió biển. Hai người họ vui chơi bên bờ biển. Do Guk không còn sợ biển nữa mà chạy trong nước. Kết thúc chuyến vui chơi trong ngày, đã đến lúc đi ngủ một lần nữa. Do Guk hứa với Izu anh chỉ nắm tay và ngủ mà thôi. Do Guk cố gắng để ngủ cùng giường với Izu. Thậm chí anh còn dùng đến chiến thuật lo sợ Izu sẽ làm gì mình nên mới bắt anh nằm dưới sàn. Để chứng minh sự vô tội của mình, Izu đồng ý để Do Guk ngủ trên giường. Cô cuộn chăn lại tạo một đường phân chia tạm thời, ra lệnh cho Do Guk không được vượt ranh giới. Do Guk không hiểu tại sao Izu lại kháng cự với mình như vậy. Khi hai người ở bên nhau, dù Izu đang cười nhưng luôn có một sự u sầu ở cô. Do Guk không biết kiếp trước Izu bị phản bội bởi gia đình yêu dấu của mình nên cô ấy không bao giờ được yêu. Cô trở nên bi quan, cô tin rằng mình sẽ không bao giờ được yêu trong tương lai. Sau đó Izu tiết lộ rằng cô là con gái ruột của cha cô. Chờ chuyến đi kết thúc, cô cần tìm hiểu mọi chuyện. Do Guk nghe nói về trải nghiệm cuộc sống của Izu thì an ủi cô đang khóc. Nhìn Do Guk hiền lành, Izu chủ động cho anh một nụ hôn. Vì những đau thương trong quá khứ, cô không thể đáp lại tình cảm của Do Guk và trao cho anh ấy tình yêu. Do Guk không quan trọng điều đó, bởi vì anh sẵn sàng để cô lợi dụng mình. Izu đã xúc động, cô đưa tay ra và chạm vào má của Do Guk. Hai người không nhịn được mà hôn nhau. Trải qua một đêm nồng nàn, hai vợ chồng trở về nhà. Izu đến gặp ông nội để tìm hiểu về quá khứ. Ông nội kể với cô khi mẹ đang mang thai, Izu đã đến cửa nhà. Nhưng lúc đó ông nội kiên quyết phản đối việc cô ở bên con trai mình, nên đã cho cô ấy một khoản tiền và đuổi mẹ ruột Izu đi. Sau này Izu ra đời, mẹ ruột lại tìm đến nhà và yêu cầu được ghi tên Izu vào sổ hộ khẩu. Ông nội liền từ chối. Ngay sau đó ông nội nghe nói nhà Izu có hỏa hoạn, cả mẹ và con gái qua đời. Trong lòng ông nội cảm thấy áy náy với lương tâm rối bời, ông đã tìm thấy bà Đồng. Bà Đồng phát hiện ra cháu gái ông đang ở ngay bên cạnh. Ông nội ngay lập tức đưa cháu gái nuôi Izu đi làm ADN. Lúc đó ông mới nhận ra mình đang đi trong vòng luẩn quẩn của nghiệp. Trước khi rời đi, Izu xin ông nội đừng nói cho bố cô biết chuyện mình là con gái của ông ấy. Cô đã có kế hoạch riêng. Tối đó hai vợ chồng về nhà bố mẹ nuôi ăn tối trên bàn ăn. Izu đề nghị quản lý phòng trưng bày.
Iura phản đối phòng trưng bày ban đầu đã là của cô ấy, cô sẽ không cho phép Izu lấy đi những gì thuộc về mình. Izu đã đưa ra bằng chứng để chứng minh sức mạnh của mình. Đó là một bài báo được biết bởi người bạn thân nhất. Trước đó cô biết được từ một giáo viên đã mua tranh của cô. Những bức tranh của cô dường như đã được bán sang Mỹ. Một người bạn của giáo viên đã đăng tải một bức tranh lên trang mạng xã hội. Phong cách hội họa rất giống với Izu, ngay cả chữ ký tên cũng hoàn toàn giống nhau. Izu nhìn vào bức ảnh thì ngay lập tức nhận ra rằng đó là bức tranh của chính mình. Có vẻ như người mẹ đã bí mật bán tranh của mình ra nước ngoài. Izu lợi dụng chuyện này nhờ bạn thân viết một bài báo tiết lộ họa sĩ vô danh có bức tranh nổi tiếng là người nước Hàn. Kèm theo đó là một bức ảnh của Izu. Động thái này chắc chắn đã giúp Izu nổi tiếng, các bức tranh được bán được sẽ chia 50-50 với họa sĩ. Izu nhắc nhở mẹ chuyển tất tiền bán tranh của mình vào tài khoản của cô. Thấy mẹ mình vô hình giúp đỡ Izu, Iura rất tức giận, cô quyết định kết hôn với anh trai Joguk. Nói xong cô liền đến quán bar để uống rượu. Sau đó cô gọi điện cho Seo Hyun đến đưa cô về nhà. Seo Hyun đến quán bar, thấy Iura bị quấy rối bởi người đàn ông khác, anh ta liền bước tới để dạy cho đối phương một bài học. Iura thậm chí còn bạo lực hơn, trực tiếp dùng chai rượu đánh vào người đàn ông. Hai người tay trong tay chạy trốn sau xe thoát nạn. Có thể nắm tay người trong lòng, mặt tên Seo Hyun đỏ bừng và tim đập thình thịch. Ánh mắt anh tràn đầy hình bóng Iura nhìn chiếc lốp dự phòng nhỏ dễ thương bên cạnh. Iura liền hôn anh, lòng can đảm của Seo Hyun đã được khơi dậy. Anh kéo Iura và hôn cô, hai người qua đêm cùng nhau. Seo Hyun nghĩ rằng cả hai sẽ chính thức hẹn hò nhưng Iura hoàn toàn không có ý tưởng đó. Cô không đưa ra tuyên bố rõ ràng, hôm nay hai vợ chồng về nhà ăn tối. Ngay khi Izu bước vào cửa, mẹ Joguk nhiệt tình bước lên phía trước ôm Izu. Trước đó mẹ Joguk nhìn thấy bài báo do cháu gái phóng viên viết, bà liền hẹn gặp cô và tìm hiểu thêm về Izu từ cháu gái mình. Bà xác nhận rằng những gì mình đoán là đúng. Mẹ của Izu đã bí mật lấy bản vẽ của Izu và bán với mác họa sĩ ẩn danh. Cháu gái cũng nói rằng ngày trước cô bị cô lập ở trường trung học chỉ có Izu tốt bụng luôn ở bên cạnh cô, khuyến khích cô ấy kiên trì. Cô luôn ghi nhớ tấm lòng tốt này của Izu. Cả nhà ngồi ăn cùng nhau, bất ngờ anh trai xuất hiện cùng Iura. Anh trai tuyên bố mình và Iura đang hẹn hò và họ sẽ tiến tới hôn nhân. Thời gian gần đây công việc kinh doanh của anh Joguk gặp vấn đề về tài chính. Anh ta đang rất cần tiền, Iura cần kết hôn với anh trai của Joguk. Cả hai đều có thứ họ cần, cả nhà Joguk thì rất bất ngờ còn Iura thì nở một nụ cười hả hê. Điều nực cười hơn nữa là lý do anh trai muốn kết hôn, chỉ vì Iura thích bản thân không hoàn thiện của anh. Nói xong anh trai cũng không quên vỗ vỗ đùi nhắc nhở Joguk, cuộc sống khốn khổ của anh ấy đều do Joguk gây ra. Joguk cười chế nhạo, đó là sai lầm của anh ấy khi chế giễu anh hồi đó. Sau đó đổ lỗi cho anh, bây giờ anh lại đi cặp kè với em vợ thật không biết xấu hổ. Ngay khi anh trai muốn đánh Joguk, bà nội đã ngăn lại và mắng anh ấy. Cuộc đoàn tụ gia đình tan vỡ như thế này. Iura tức giận vì anh trai đã tự biến mình thành kẻ ngốc trước mặt những người lớn tuổi. Cô ra lệnh cho đối phương nhanh chóng thuyết phục cha mẹ đồng ý với cuộc hôn nhân giữa hai người. Anh Joguk yêu cầu Iura hoàn thành vấn đề này, anh không muốn làm việc này. Anh hỏi cô có phải muốn làm phu nhân của tập đoàn Teja mà không phải đụng tay đụng chân gì hay sao? Iura rất tức giận, chỉ có thể đập túi một cách điên cuồng để trút giận. Cô ta không ngờ Izu đã bắt đầu kế hoạch trả thù của riêng mình. Đầu tiên cô giúp mẹ nuôi tăng doanh số bán hàng của phòng trưng bày, lấy đi những kiệt tác có giá trị nhất trong phòng trưng bày. Sau đó cô tìm đến cha và cố tình đề cập đến vấn đề Iura muốn kết hôn với anh trai. Joguk sẽ để lại tiếng xấu, cô yêu cầu cha của mình giúp đỡ trong việc ngăn chặn cuộc hôn nhân của họ. Nói xong cô lấy cớ giúp đối phương nhổ tóc bạc của ông, rồi bí mật lấy tóc của cha đi xét nghiệm quan hệ cha con. Tối đó người cha nói chuyện với vợ mình, ông mắng vợ mình và Iura đã làm bao chuyện xấu hổ bên ngoài. Nếu vụ bê bối của Iura với anh trai bị phơi bày, hình ảnh của công ty chắc chắn sẽ bị tổn hại. Mẹ nuôi tức giận yêu cầu thư ký đưa mình đến gặp nội, muốn nhận được cổ phần ông đã hứa cho Iura càng sớm càng tốt. Thật bất ngờ ngay khi bà đến viện dưỡng lão thì phát hiện ra ông nội đã rời đi. Ông còn để lời nhắn nhờ bà giúp ông xuất viện. Mẹ nuôi tức giận muốn tìm ông già xảo quyệt này nên đến gặp bà Đồng và đưa cho một khoản tiền lớn. Bà Đồng nhìn thấy tiền nhưng chỉ nói rằng mình chưa bao giờ nhìn thấy ông nội Izu. Thay vào đó bà Đồng nhờ cô rằng bà nội Joguk đã đưa Izu đến đây. Mẹ nuôi bị sốc và chợt nhớ ra gì đó. Bà lấy ra tờ giấy do ông nội để lại, thấy chữ viết trên đó giống với chữ của Izu thì càng tức giận hơn. Bà đã bị hai người lừa, lúc này ông nội đang trốn trong một viện dưỡng lão mới. Ông đã liên lạc với một luật sư, tranh thủ khi cổ phiếu đang rẻ để chuyển nhượng toàn bộ cổ phần cho Izu. Izu lúc này đang đi gặp thư ký nhắc nhở cô. Mẹ cô đã bắt đầu nghi ngờ rằng cô đã phát hiện ra nguồn gốc ra đời của bản thân và liên kết với ông nội lừa bà. Tung tích của bảo mẫu mà Izu giao cho anh tìm hiểu trước đó cũng đã có một số manh mối. Chỉ cần tìm người đã hại Izu theo lệnh của mẹ nuôi thì mới có thể hạ bà ta. Izu cảm ơn thư ký đã làm mọi thứ cho mình. Cô đưa một bức tranh cho anh, bởi vì cô thường xuyên nhìn thấy thư ký đứng trước bức tranh đó. Điều này khiến thư ký rất cảm động. Gần đây Iura đang vắt óc chinh phục gia đình Joguk. Cô cố tình tìm đến Seo Hyun, muốn anh ta tìm hiểu xem Izu có chuyện gì. Nhưng Seo Hyun luôn nói đỡ cho Izu khiến Iura rất tức giận. Cô mắng Seo Hyun vì anh không thể quên được vị hôn thê cũ của mình. Rõ ràng anh ta là người bị bắt nạt nhiều nhất. Seo Hyun không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đến nhà Izu để tìm hiểu tin tức. Anh tình cờ gặp trợ lý đang giúp Joguk lấy thứ gì đó.
Trợ lý nhặt tài liệu rơi xuống đất mà không nhận ra Seo Hyun lẻn vào nhà. Seo Hyun đến phòng Izu lại vô tình nhìn thấy chiếc tủ cạnh giường được mở hé. Anh lấy tài liệu bên trong ra xem lập tức sửng sốt. Buổi tối sau một ngày bận rộn, Izu trở về nhà. Izu đã chuẩn bị sẵn một bữa ăn cho cô, cả hai đã tận hưởng khoảnh khắc ấm áp và ngọt ngào này. Izu nhắc đến mẹ nuôi, cô biết rằng cô sẽ phải đối đầu với bà ta. Do-guk sợ rằng cô ấy sẽ bị tổn thương. Sau khi kết hôn với Do-guk, cô không còn sợ hãi nữa, bởi vì cô biết mình có một nơi trú ẩn an toàn. Nói xong cô hỏi Do-guk có thể trở về tập đoàn Teja để đối phó với anh trai không. Do-guk suy nghĩ một chút rồi đồng ý. Bây giờ Izu là nơi cư trú của niềm tin và tâm hồn anh, để bảo vệ ngôi nhà của hai người anh ấy sẵn sàng làm bất cứ điều gì. Tuy nhiên họ không biết rằng nguy hiểm đang cận kề. Ngày hôm sau, Izu đến công ty Do-guk để chờ đối phương tan làm. Thật bất ngờ cô gặp Seo Hyun. Seo Hyun buồn bã hỏi cô ấy liệu cô ấy có khỏe không. Cô thật sự thích Do-guk nên mới kết hôn với anh ấy phải không? Izu không nói nên lời, cô ấy nói mình yêu Do-guk sâu sắc và chỉ là không muốn nói về vấn đề này với người không liên quan. Đúng lúc Do-guk đi đến, anh vòng tay qua eo Izu và cảnh báo Seo Hyun không nên tiếp cận vợ mình một cách tùy tiện, nếu không anh sẽ không tha cho đối phương. Nói xong anh cùng Izu rời đi. Seo Hyun nhìn sự ngọt ngào giữa hai người, anh lấy tài liệu ra với vẻ mặt ảm đạm. Vợ chồng Izu về nhà ăn tối như thường lệ. Ngay khi hai người bước vào nhà, cả gia đình đang rất căng thẳng. Anh trai nhìn Do-guk với vẻ mặt tự mãn, người mẹ đưa tài liệu cầm trên tay cho Do-guk. Đó là thỏa thuận hôn nhân giả được ký bởi Izu và Do-guk. Người mẹ rất tức giận anh trai và Iura nhân cơ hội thêm dầu vào lửa vạch trần con người Do-guk. Anh kết hôn chỉ vì muốn có được sự tin tưởng của bà nội và nhận được đầu tư vào công ty. Bà nội ngay lập tức cảm thấy không khỏe và được người đưa về phòng nghỉ ngơi. Do-guk giải thích với cha mình, cuộc hôn nhân của họ quả thực đã bắt đầu bằng sự lừa dối, nhưng trong quá trình gần gũi hàng ngày hai người đã yêu nhau. Anh trai cười lớn tiếng thể hiện sự khinh thường của mình. Người cha rất thất vọng về Do-guk và không muốn nói thêm về điều này. Anh trai tiếp tục chế nhạo Do-guk khiến anh tức giận mà túm lấy cổ áo anh trai. Do-guk mất quyền kiểm soát mắng anh ta vì đã chạy đến nhà người khác để lục lọi đồ đạc. Anh trai nhắc nhở Do-guk bản chất của vấn đề là anh đã lừa dối gia đình. Sự lừa dối đó là hành vi sai trái. Một cuộc cãi vã đã xảy ra, mẹ Do-guk bước vào ngăn bọn họ lại, tiếng cãi vã đánh thức bà nội dậy. Gừng càng già càng cay, bà nội sớm đã nhìn thấu bản chất của vấn đề. Do-guk lừa dối gia đình chắc chắn là sai và làm tan nát trái tim của những người lớn tuổi. Nhưng anh trai cố tình mang tài liệu đến cho mọi người cũng có sự ích kỷ của riêng mình. Bà nội càng đau khổ hơn khi hai anh em không thể hòa thuận. Iura dự định tận dụng chiến thắng để truy đuổi, cô ta thỏa thuận với em gái của Seo Hyun, định dùng thứ này để đuổi Izu ra khỏi nhà. Không mất nhiều thời gian cô ta đăng tài liệu về Izu, gọi cuộc sống riêng tư của cô là một mớ hỗn loạn không thể thiếu sống đàn ông. Giật tít thêm là bỏ rơi vị hôn phu sắp cưới và chạy theo một người đàn ông khác. Em gái Seo Hyun còn đăng video mẹ cô ta quỳ xuống cầu xin. Cư dân mạng ngay lập tức đều mắng Izu. Seo Hyun nhìn thấy bài đăng, anh đoán rằng đó là em gái mình đã đăng nó lên mạng. Anh ra lệnh cho em gái xóa bài viết ngay lập tức. Tuy nhiên em gái đã cúp máy. Cô ta ngắm chiếc túi đắt tiền mà Iura tặng, đó là những gì cô ấy được trả. Do-guk cũng xem bài báo, nhưng cô không thể liên lạc được với Izu. Lúc này thư ký gọi điện cho Do-guk và nói với anh ấy một bí mật. Hiện tại Izu đang tham gia một lớp học nấu ăn. Cô muốn nhân cơ hội ở lớp học để giải thích với mẹ chồng. Tuy nhiên mẹ chồng và con dâu hoàn toàn không nói chuyện với nhau. Những người phụ nữ khác ở đây đều nhận thấy rằng hai người đang bất hòa. Họ an ủi mẹ chồng rằng thời đại này ly hôn là chuyện bình thường và còn hứa sẽ tìm một mối khác cho Do-guk. Nghe vậy mẹ Do-guk không vui, làm sao ai có thể nguyền rủa con trai của người khác ly hôn. Hai người cãi nhau, người phụ nữ túm lấy áo mẹ chồng. Nhìn mẹ chồng bị bắt nạt, Izu ngay lập tức lấy điện thoại di động ra quay cảnh đối phương tấn công. Người phụ nữ quay sang tấn công Izu, mắng cô là con nuôi. Izu bước về phía trước và đáp trả lại, bị đối phương tát vào mặt. Izu không chút do dự tát lại đối phương. Đúng lúc giáo viên dạy nấu ăn xuất hiện chỉ trích người phụ nữ gây rắc rối. Người phụ nữ tức giận cởi tạp dề và rời đi. Izu yêu cầu người phụ nữ xin lỗi mẹ chồng, nếu không cô sẽ không để đối phương đi. Sau khi vấn đề được giải quyết, mẹ chồng và con dâu cuối cùng cũng có thể ngồi xuống và trò chuyện vui vẻ. Mẹ chồng rất đau khổ, qua gặp gỡ hàng ngày bà đã thích Izu, nhưng đột nhiên biết mình bị cô lừa và vẫn không thể tha thứ cho Izu. Cô nàng định nói gì đó thì Do-guk đến, anh lấy ra một đoạn video mẹ của Seo Hyun quỳ gối, rồi giải thích rằng mẹ nuôi của Izu đã bảo đối phương làm vậy và quay lại cảnh tượng này. Đây là video được tải lên bởi Iura và em gái của Seo Hyun. Khi Izu còn là một đứa trẻ, một người nào đó trong gia đình đã bỏ thuốc mê vào cơm của Izu khiến cô bất tỉnh. Kể từ đó Izu có một cái bóng tâm lý, chỉ dám ăn những gì mình nấu. Mẹ Do-guk sửng sốt, bà không ngờ sống dưới cùng một mái nhà mà lại có người muốn hại Izu. Nói xong Do-guk quỳ xuống và cầu xin mẹ giúp mình. Đây là lần thứ hai trong đời anh nhờ mẹ giúp mình. Lắng nghe yêu cầu của con trai, vẻ mặt của mẹ Do-guk lập tức trở nên kiên định. Bà đích thân đến gặp mẹ nuôi vui mừng khôn xiết. Bà nghĩ rằng những chuyện đã xảy ra gần đây sẽ khiến Izu bị đuổi ra khỏi nhà chồng. Mẹ nuôi cũng giả vờ hối hận, mẹ Do-guk xuyên thủng lớp ngụy trang của đối phương. Hai bên đi thẳng vào vấn đề, đồng ý để họ ly hôn. Nhưng bà không nói về cặp Do-guk và Izu mà là về cặp đôi anh trai và Iura. Mẹ nuôi của Izu đã bị sốc, không ngờ mẹ chồng lại dễ dàng bỏ qua cho Izu.
Đối với việc mình bị lừa, mẹ Jo-guk quả thực tức giận nhưng bà không muốn để kẻ ác làm theo cách của mình. Nghe những lời này, vẻ mặt của mẹ Iura rất chán nản, còn mẹ của Jo-guk mỉm cười đắc thắng. Mẹ nuôi lập tức gọi điện với anh trai và nói về chuyện này. Anh trai lập tức có kế hoạch của riêng mình. Khi hai anh em về nhà ăn tối, anh trai lại nhắc lại câu chuyện 20 năm trước. Jo-guk khiến anh rơi khỏi tàu. Jo-guk đã chán lấy anh trai suốt ngày giả vờ đáng thương với vấn đề này. Anh rút điện thoại ra, bên trong có một đoạn video về vụ tai nạn từ 20 trước. Ngay cả âm thanh cũng được ghi lại rõ ràng. Bà nội lên tiếng ngăn anh em trong nhà tiếp tục tranh cãi. Sau đó lấy điện thoại của Jo-guk ném xuống đất, không cho ai xem đoạn video này. Bà nội gọi hai anh em vào phòng và quyết định để hai anh em đấu với nhau một trận trên thương trường một cách công bằng, phân ra người chiến thắng và kẻ thua cuộc. Bà ra lệnh cho Jo-guk trở lại công ty làm việc. Sau đó bà sẽ chọn người kế nhiệm công ty là một trong hai người trong vòng 1 năm nữa. Jo-guk liền đồng ý, anh sẵn sàng trở lại công ty để cạnh tranh với anh trai. Nghe điều này, anh trai liền bắt đầu có tính toán của riêng mình. Anh gọi điện cho mẹ nuôi và muốn bà làm mất uy tín của Jo-guk để anh trai có thể thắng trong cuộc thi này. Sau khi rời khỏi nhà bà ngoại, Jo-guk mua thức ăn rồi về nhà. Anh muốn tự nấu ăn cho Izu. Jo-guk ôm Izu, anh muốn ăn với người phụ nữ anh ấy yêu, đó là điều hạnh phúc nhất. Jo-guk cảm thấy tiếc cho những gì đã xảy ra với Izu. Cô bị bắt nạt tại nhà mẹ nuôi, giờ đây sau khi kết hôn cô lại liên tục bị đẩy lên đầu sóng ngọn sóng xô. Jo-guk dứt khoát sẽ không buông tha cho những người làm tổn thương Izu. Ngày hôm sau đi làm, Jo-guk gọi Seo Hyun vào văn phòng và cho anh ta xem đoạn video anh ta đột nhập vào nhà mình. Jo-guk còn biết cả chuyện em gái Seo Hyun là người đăng đoạn video và bài báo kia lên mạng. Điều đó có thể khiến hai anh em nhà Seo Hyun ngồi tù vì vi phạm pháp luật. Seo Hyun vội vàng giải thích nhưng Jo-guk muốn biết hợp đồng hôn nhân của mình với Izu. Làm thế nào mà nó lọt vào tay Iura? Ngoài ra liệu Iura có xúi giục em gái Seo Hyun đăng lên mạng hay không? Miễn là Seo Hyun nói sự thật, Jo-guk sẵn sàng xem xét tình tiết giảm nhẹ cho anh ta. Bài đăng về Izu vẫn đang rất nóng, những người phụ nữ ở lớp nấu ăn bày tỏ sự không hài lòng của họ trước mặt Izu. Nhưng lần này cô không trốn tránh mà đối diện trực tiếp với họ. Cô giáo dạy nấu ăn đến an ủi cô và làm những món ăn ngon cho Izu. Izu cảm thấy rất tuyệt vời. Cô ấy thường bài xích những gì người khác nấu, nhưng cô giáo là người duy nhất làm đồ ăn mà cô có thể ăn và không chút nghi ngờ gì. Giáo viên có vẻ rất thích Izu và hy vọng sẽ làm bạn với cô. Hai người ăn uống và trò chuyện cùng nhau. Izu vui vẻ đồng ý. Sau bữa ăn hai người liền dọn dẹp. Izu nhìn thấy một vết sẹo do bỏng trên cánh tay của giáo viên. Cô giáo viên không né tránh nó, bà nói rằng mình đã bị bỏng do một đám cháy. Trước đây bà không thể đến gần ngọn lửa, nhưng sau đó bà đã vượt qua nỗi sợ hãi và trở thành giáo viên dạy nấu ăn. Kết thúc khóa học, Izu đến thăm bà nội, cô cũng tự làm bữa ăn cho bà và kể về trải nghiệm bị đánh thuốc mê qua đồ ăn. Vì vậy cô không quan tâm đến đồ ăn, nó chỉ đơn thuần là một phương tiện sinh tồn đối với cô. Nhưng vì gặp được Jo-guk, cô bắt đầu thay đổi suy nghĩ. Cô muốn làm một bữa ăn ngon cho Jo-guk. Bà nội hỏi cô có thích Jo-guk không thì nhận được câu trả lời rằng cô rất thích. Sau khi cô rời đi, bà nhớ lại những gì Jo-guk đã nói với chính mình. Anh muốn ký hợp đồng để giữ Izu bên cạnh mình. Sau khi gặp Izu, anh cảm thấy như ở nhà. Vì cháu trai đã nói như vậy nên bà không thể phản đối. Người con gái đã xây dựng tổ ấm cho cháu trai mình. Trên đường về nhà, Izu nhận được một cuộc gọi từ thư ký. Anh ta nói rằng đã tìm được bảo mẫu bị đuổi đi. Izu đi theo thư ký để gặp bảo mẫu. Người bảo mẫu rất phấn khích khi nhìn thấy Izu và nói sự thật về việc mình đã bị đuổi ra khỏi nhà như thế nào. Nhiều năm trước mẹ nuôi đã nổi cơn thịnh độ khi trở về nhà. Đêm đó sau bữa tối, Izu ngất xỉu và ngã xuống đất. Sau khi bác sĩ kiểm tra thì nói rằng cô đã bị trúng thạch tín gây ra ngộ độc. Mẹ nuôi khẳng định bảo mẫu đã làm điều đó nhưng bảo mẫu tức giận vì cô bị oan rồi mắng mẹ nuôi rằng điều đó do bà làm. Sau đó bảo mẫu đã bị đuổi ra khỏi nhà nhưng cô vẫn lo lắng cho Izu nên đã bí mật lẻn vào nhà vào ban đêm. Đúng lúc đó mẹ nuôi vào phòng, bảo mẫu vội vàng trốn trong tủ quần áo và nghe được lời nói dữ tợn của đối phương. Bảo mẫu cũng tiết lộ rằng mẹ nuôi đã đưa đàn ông đến nhà. Sau khi gặp bảo mẫu, Izu đến gặp ông nội nói ra mọi chuyện và yêu cầu ông chuyển nhượng cổ phần của công ty cho cô. Ông nội cũng đã có ý tưởng này và đang chờ thời cơ thích hợp để chuyển nhượng cho cô. Nói xong, ông nội lấy ra một album ảnh thời thơ ấu của Izu và đưa cho cô. Izu tìm thấy một tờ báo cắt về vụ phóng hỏa năm đó. Kẻ phóng hỏa đã được thả vì không cố ý. Lúc này Izu chỉ nghĩ về cổ phiếu nên không chú ý nhiều đến điều đó. Phía bên kia, Seo Hyun đến gặp Jo-guk. Anh ấy đã yêu cầu em gái xóa bài đăng nhưng Jo-guk không hài lòng về điều đó. Anh muốn có bằng chứng Iura là kẻ chủ mưu đằng sau mọi chuyện. Seo Hyun vẫn nhất quyết bảo vệ Iura. Ngay cả khi mất việc, anh ta cũng muốn bảo vệ người phụ nữ anh ta yêu. Jo-guk mỉa mai châm biếm Seo Hyun và cho anh biết sự thật động lòng rằng người yêu anh ta đang hẹn hò với một người đàn ông khác. Jo-guk đương nhiên đang nói bóng nói gió về anh trai mình. Hiện tại anh trai đang đối đầu với một tin xấu. Các nhà cung cấp xi măng của tập đoàn đã điều chỉnh tỷ lệ pha trộn mà không được phép. Kết quả là chất lượng của bê tông không đạt tiêu chuẩn, nó làm giảm công suất và không thể kịp tiến độ công trình. Anh trai lo lắng mọi việc sẽ bị lộ nên nói thư ký nhanh chóng giải quyết vấn đề. Sau đó anh trai đến ăn tối với Iura và trò chuyện với cô ta rất nhiệt tình. Cảnh này bị Seo Hyun, người đang theo dõi Iura, nhìn thấy. Seo Hyun rất tức giận, hiện tại em gái anh ta đã bị bắt và đưa đến đồn cảnh sát. Seo Hyun cũng sẽ bị Jo-guk kiện vì tội đột nhập vào nhà, còn cô ta thì đang vui vẻ hẹn hò với người đàn ông khác.
Seo Hyun gọi cho Iura và nhờ cô giúp mình và em gái, nhưng Iura đã từ chối điều đó và buộc tội anh em nhà Seo Hyun đã tự làm ra chuyện này không liên quan gì đến mình. Seo Hyun rất tức giận, anh không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tìm Izu giúp mình. Seo Hyun quỳ gối trước mặt cô và xin lỗi vì những gì đã xảy ra trước đó. Anh không nên cố tình kết hôn với cô để gần gũi với Iura. Seo Hyun mắc rất nhiều sai lầm không thể sửa chữa, nên Izu muốn Seo Hyun làm điều gì đó để chuộc lại lỗi lầm. Lúc này hội đồng quản trị của tập đoàn Teza đã được triệu tập. Lần này họ muốn bỏ phiếu chuyện Joguk có thể trở thành bộ phận quản lý an toàn và kinh doanh thân thiện với môi trường của Teza hay không. Anh trai nhân cơ hội buộc tội em trai mình không xứng đáng đảm đương chức vụ đó, bởi vì vấn đề của vợ anh đã gây xôn xao trên mạng sẽ không có lợi cho tập đoàn. Joguk nói với anh trai, làn gió dư luận trên mạng đã đảo chiều. Hóa ra Seo Hyun được Ju-i yêu cầu phải nói rõ mọi chuyện với giới truyền thông về vấn đề anh ta yêu em gái cô. Sau đó đăng tin đồn theo sự xúi giục của em gái. Seo Hyun cũng đưa ra tin nhắn và đoạn ghi âm đối thoại làm bằng chứng. Các thành viên cổ đông vô cùng thắc mắc em gái này là ai. Joguk liền nói ra thân phận của Iura và mối quan hệ của anh trai với cô ta. Cuộc tấn công của Joguk vẫn chưa kết thúc. Anh đã thu thập các bình luận trực tuyến về công trường xây dựng mới nhất của tập đoàn Teza. Cư dân mạng cáo một công trường vi phạm tiến độ thi công, ép công nhân ở lại làm việc đến tối muộn. Mặc dù trời mưa lớn nhưng bê tông vẫn được đổ, điều này dẫn đến khiếu nại từ cư dân gần đó. Nói xong, Joguk cảnh cáo anh trai đừng quan tâm tới vợ của Joguk đây quá nhiều, mà hãy tập trung vào công việc của tập đoàn. Anh trai nghe mà không thể phản bác, chỉ đành nghiến răng nghiến lợi nuốt cục tức vào trong. Iura trở thành mục tiêu chỉ trích của công chúng, người mẹ liền xoa dịu cô con gái đang bối rối của mình. Bà muốn cô làm theo những gì bà ấy nói để vượt qua khủng hoảng một cách an toàn. Hai mẹ con vừa nói chuyện xong, Izu cùng mẹ chồng đến công ty của dân ác nhân sát Đức kia. Mẹ chồng mắng Iura vì đã làm những điều bẩn thỉu này, không ngờ Iura đột nhiên thay đổi sắc mặt, giả vờ yếu đuối và cầu xin sự tha thứ. Cô bị chị gái cướp đi, Joguk lại không thành với cuộc hôn nhân cùng anh trai của Joguk khiến cô bực bội và phạm sai lầm lớn. Cô sẵn sàng từ bỏ phòng trưng bày và thực hiện mong muốn của Izu. Người mẹ cũng đứng lên xin lỗi Izu và cố tình nhắc đến chuyện Izu không giúp cha cô mua ngân hàng tiết kiệm. Lúc này thư ký đến báo cáo, bởi bản chất của công ty là một doanh nghiệp cho vay nên không thể mua lại ngân hàng tiết kiệm. Người cha rất tức giận đến mức suýt ngất xỉu. Hai mẹ con Iura khiến Izu ghê tởm. Thấy bố không khỏe, cô đành rời khỏi công ty cùng mẹ chồng trước. Trong khi cho chồng uống thuốc, mẹ nuôi đã chuẩn bị cẩn thận các bằng chứng để buộc tội. Izu chuyển ông nội đi viện dưỡng lão mới mà không báo vị trí hiện tại của ông. Mẹ nuôi nói với chồng rằng Izu đang quyết tâm lấy công ty cùng với ông nội. Điều này khiến cha của Izu rất tức giận và vứt thuốc trong tay. Người cha đã có một sự giận nứt với Izu, mẹ nuôi ném thuốc vào thùng rác như thể không có chuyện gì xảy ra. Bà được chồng cho phép giám hộ ông dưới tên của chồng và gửi cho luật sư chẩn đoán sa sút trí tuệ của ông nội. Bây giờ ông nội đã trở thành một người bị cấm không thể chuyển nhượng cổ phiếu trong thời điểm hiện tại. Bố của Izu rất biết ơn vợ mình, ông hứa sẽ đợi luật sư đến và trao quyền quản lý cho vợ trong thời gian này. Cổ phiếu tạm thời không thể chuyển nhượng. Ông nội đành xin lỗi cháu gái. Trong khoảng thời gian này, ông cũng đã nghĩ về những gì mẹ nuôi nói với Izu. Hồi đó dường như mẹ nuôi đã biết từ lâu chuyện Izu là con gái ruột của chồng. Izu đột nhiên thay đổi khuôn mặt. Cô lấy ra album ảnh có tờ báo đăng bài phóng hỏa, phải chăng mẹ kế mới là kẻ chủ mưu thực sự đằng sau vụ phóng hỏa? Izu nhìn thấy tên của nghi phạm phóng hỏa. Cô hỏi người bảo mẫu tên của người đàn ông đã đến với mẹ nuôi. Sau khi xác nhận rằng nó hoàn toàn giống như trên báo, Izu run rẩy và gần như không thể cầm album lên. Hóa ra kẻ chủ mưu đằng sau vụ phóng hỏa là mẹ nuôi. Chính bà là người đã sắp xếp cho bạn trai Jong-sun phóng hỏa hại mẹ ruột. Izu ngất xỉu vì xúc động khi tỉnh lại lần nữa cô thấy Joguk bên cạnh. Izu không thể ngừng khóc, cô không thể hiểu tại sao số phận của mình lại gập ghềnh như vậy. Khuôn mặt Joguk đầy đau khổ ôm lấy người yêu đang khóc lóc thảm thiết. Mẹ nuôi ghê tởm Izu đến cùng cực, ngay cả khi cô còn sống đó là một tội ác. Khi bà nghĩ về Izu tìm cách làm hài lòng chính mình thì liền ớn lạnh. Mẹ kế cho rằng Izu cũng giống như mẹ ruột của mình, giả vờ ngây thơ và không tham vọng, nhưng thực tế luôn cố gắng để có tất cả mọi thứ. Joguk ở bên giường của Izu thức cả đêm để chăm sóc cho cô. Sau khi suy nghĩ về mọi chuyện, anh muốn Izu nói với bố cô sự thật. Cô rõ ràng là người tốt bụng và cô không có lỗi, tại sao phải chịu đựng mọi thứ trong im lặng? Izu sợ rằng câu trả lời của bố cô sẽ làm cô thất vọng. Lần này với sự khích lệ của Joguk, cô đã đến tìm bố mình và nói ra bộ mặt thật của mẹ kế. Izu nói với bố mình mẹ nuôi luôn thèm muốn vị trí của ông. Lần này bà ta lợi dụng ông bị bệnh tật để trực tiếp cướp quyền quản lý công ty. Người bố không thể tin rằng Izu ghét mẹ nuôi đến mức như vậy, không ngần ngại vu khống ba ấy trước mặt mình. Ông tuyệt vọng cắt đứt quan hệ với Izu. Izu ngay lập tức trút giận, những cảm xúc đã bị kìm nén trong nhiều năm bùng nổ. Vào lúc này cô nói ra thân phận mình là con gái ruột của ông và đặt kết quả xét nghiệm ADN trước mặt ông. Nhìn vẻ mặt hoài nghi của bố, Izu không nói nên lời. Cô cầm thuốc lên và nói với ông, đây là một chất ức chế tinh thần và sự thèm ăn khi làm có thể gây mất ngủ, lo lắng, thậm chí tự làm hại bản thân. Đối với những người bị huyết áp cao như ông thì chúng càng nguy hiểm. Nó giống như những gì mẹ nuôi đã cho cô uống. Sau đó Izu nghiêng mặt lại gần cha mình và yêu cầu ông nhìn vào cô. Cô là bằng chứng sống cho những tội ác của mẹ nuôi. Người bố nhìn vào Izu và nhớ về chuyện khi xưa, nhưng ông vẫn không tin điều đó mà cho rằng người yêu và con gái mình đã chết. Izu liền đưa cho bố mình một múi tóc và nói ông hãy tự đi kiểm tra. Việc kiểm tra vẫn chưa được thực hiện thì người bố được mẹ nuôi chuyển về nhà để hồi phục sức khỏe.
Mẹ nuôi nhìn người chồng đang ngủ say, cô ôm con gái thở dài. Hai mẹ con cuối cùng cũng không còn bị khinh thường nữa. Sau đó mẹ nuôi bàn giao quyền quản lý phòng trưng bày cho con gái rượu của bà ta. Trong lòng bà chỉ có con gái Iura là điểm yếu của bà. Do Gúc biết được điều này, anh quyết tâm trả thù người mẹ nuôi độc ác cho vợ mình. Do Gúc biết rằng gia đình của thư ký đã bị mẹ của Izu làm tổn thương nên anh ta cũng có một mối thù hận sâu sắc với bà ấy. Do Gúc liền đưa cho thư ký một khoản tiền lớn để cho anh ta tìm nghi phạm phóng hỏa. Anh đã sẵn sàng để đối đầu với mẹ nuôi, quyết khiến cho đối phương phải trả quả táo nhãn lồng cho những gì bà đã làm. Bây giờ mẹ nuôi đang ở đỉnh cao của cuộc đời và đã ở một cương vị khác. Bà rất hài lòng sau khi có được quyền quản lý của công ty. Ý định bà là tại đại hội cổ đông sẽ huy động các cổ đông có mối quan hệ tốt ủng hộ mình nắm quyền sở hữu công ty. Trong một cuộc khủng hoảng, mẹ nuôi cũng thường xuyên lên truyền hình với Iura đề cập đến vụ xì căng đan giữa Iura và anh trai Do Gúc. Điều đó được chuẩn bị để thu hút cổ đông. Mẹ Do Gúc sau khi xem bản tin liền nhanh chóng đoán được ý định của mẹ Izu. Bà đã chỉ định cho em gái của Do Gúc và cháu gái phóng viên đi giúp Izu. Tối đó lần đầu tiên kể từ khi kết hôn của cặp vợ chồng Do Gúc, các vị khách đã đến thăm ngôi nhà. Vợ chồng em gái nữ phóng viên và người yêu đã đến nhà chúc mừng họ. Sau đám cưới mọi người uống rượu và nói chuyện vui vẻ. Trong cuộc nói chuyện phiếm Izu đã cười vui vẻ. Nữ phóng viên cho rằng có thể nụ cười của cô đã khiến Do Gúc gục ngã và khuyên cô hãy cười nhiều lên. Izu nhút nhát và Do Gúc đi mua rượu cùng nhau. Do Gúc nhận thấy Izu dường như là một người khác vui vẻ và cười nhiều hơn. Cô không còn bầu không khí ảm đạm phản cảm như trước. Izu ôm lấy tay Do Gúc kể từ khi cô có một gia đình, cô không còn cô đơn nữa và được bao quanh bởi hạnh phúc cùng tình yêu. Điều đó khiến cô tràn đầy can đảm và dũng cảm hơn. Hai người cười đùa rồi trở về nhà thì thấy mọi người đang thảo luận về cách đối phó với mẹ của Izu. Em gái bí mật lấy danh sách các cổ đông của công ty của mẹ nuôi, sẵn sàng liên hệ với các cổ đông trên để họ không hợp tác với mẹ nuôi. Izu nhìn bạn bè giúp đỡ cô trong công việc với đôi mắt ẩm ướt. Cô mỉm cười hạnh phúc và cảm ơn mọi người. Sau đó Do Gúc dựa trên manh mối được cung cấp bởi thư ký đến đón kẻ phóng hỏa Jong Sun từ trong tù ra. Do Gúc mời anh ta ăn đậu phụ và nói với Jong Sun mình đã trả tiền giải quyết để anh ta sớm được ra tù. Anh hỏi Jong Sun mẹ nuôi có liên quan đến chuyện phóng hỏa hại mẹ con Izu không? Đương nhiên Jong Sun sẽ không thừa nhận vì Do Gúc sẵn sàng giúp đỡ nên hắn chỉ tiết lộ rằng mẹ nuôi đó là người yêu cũ của mình. Do Gúc hiểu ý đồ của đối phương, hứa nếu anh ta sẵn sàng nói sự thật sau này sẽ cho anh ta một khoản tiền lớn như một món quà cảm ơn. Khi Iura đối phó với mẹ nuôi, Izu cũng không nhàn rỗi. Cô tìm thấy trong danh sách cổ đông có một người phụ nữ nắm giữ 5% cổ phần. Tên của người phụ nữ đó chỉ là tên thông thường và địa chỉ liên hệ được viết là ở lớp nấu ăn mà Izu đang học. Izu liền nghi ngờ lập tức đi tìm giáo viên của mình. Cô không hiểu tại sao bà lại chi nhiều tiền như vậy để mua cổ phần trong một công ty nhỏ. Giáo viên đoán ý của Izu và đồng ý về phe cô và chống lại mẹ nuôi tàn ác. Gần đây giáo viên cũng hỏi thăm những người phụ nữ nắm giữ cổ phần công ty trong lớp nấu ăn và biết họ đã mua tranh nghệ thuật của mẹ nuôi nên không dễ thỏa thuận. Giáo viên tốt vô điều kiện với chính mình khiến Izu chắc chắn hơn về suy đoán bên trong lòng. Nghĩ đến vết sẹo trên cánh tay cô giáo vì bị lửa thiêu đốt và người bố đã đề cập đến tên của người mẹ ruột. Nó chính xác giống như tên giáo viên để lại trên sổ đăng ký cổ đông. Izu hiểu cô giáo là mẹ ruột của mình, danh tính bị vạch trần, cô giáo suy sụp và khóc. Cô ngăn Izu lại khi cô rời đi và xin lỗi cô. Bà không có ý bỏ rơi cô ấy. Sau khi thoát khỏi đám cháy năm đó, bố nói với bà rằng con gái bà đã chết. Vì chán nản bà theo ông đến sống ở Hoa Kỳ mãi chờ đến gần đây. Người bố mới nói sự thật trước khi chết cho bà. Vào thời điểm đó cô con gái không chết mà được gửi đến trại trẻ mồ côi. Cô giáo liền lập tức sang Hàn Quốc tìm con gái. Bà biết nơi ở của Izu nhưng lo lắng về việc bị con gái oán giận nên bà không dám tự nhận mình. Bà chỉ muốn làm bạn với Izu một cách âm thầm và giúp đỡ cô. Izu bật khóc, cô yêu cầu mẹ ruột nếu cô gặp rắc rối ngay cả khi bà bị từ chối vô số lần thì vẫn phải ở gần cô ấy và cho cô ấy tình yêu. Mẹ ruột ôm Izu đau đớn, hai mẹ con ôm nhau khóc. Giây phút này, hai mẹ con nhất định sẽ trả thù người mẹ nuôi độc ác. Mẹ nuôi nhìn thấy cảnh tượng này ngoài cửa thì hoảng sợ, vội vã quay lại xe và mắng tên Jong Sun làm việc không hiệu quả. Bà lo lắng nếu hai người kia hợp tác thì bà sẽ khó để trở thành giám đốc. Đúng lúc này luật sư của ông nội, người đã bị bà mua chuộc, gọi điện đến. Ông ta nói rằng ông nội đang tìm cách giúp Izu. Mẹ nuôi đột nhiên có một kế hoạch, luật sư đã bắt cóc ông nội và đưa ông đến gặp mẹ nuôi theo yêu cầu của bà ta. Ông nội bị ép ký hợp đồng chuyển nhượng cổ đông, nhưng ông nội rất cứng cựa và không hề sợ hãi xé thỏa thuận trước mặt mẹ nuôi. Ông xoa bóp cổ của mẹ nuôi và nói nhất định sẽ kéo bà ta vào địa ngục và cùng nhau nhảy vào hố lửa, nếu không bà ta làm điều ác với con trai mình. Mẹ nuôi cuối cùng cũng gạt được tay ông nội ra. Bà ta tức giận yêu cầu cấp dưới chăm sóc ông và bằng mọi cách để ông nội chuyển nhượng cổ phần. Khi mẹ nuôi tức giận về nhà, bà thấy Jong Sun đang đợi ở cửa. Bà vội vàng yêu cầu thư ký đưa Iura đi. Sau đó bà đưa Jong Sun đến một nơi hẻo lánh. Tình cũ không rủ cũng tới, hắn ta bắt đầu ôm lại kỷ niệm với bà ta. Vài ngày trước, một người đàn ông đã đến gặp anh ta và hỏi về sự cố hỏa hoạn. Mẹ nuôi biết rằng người đàn ông được nhắc tới chính là Do Gúc. Bà ra lệnh cho Jong Sun chăm sóc cái miệng của mình. Nếu không phải lúc đó hắn bất tài, hai mẹ con Izu sẽ không còn sống cho đến bây giờ. Nghe thấy lời này khiến Jong Sun sửng sốt. Mẹ nuôi yêu cầu Jong Sun hại Izu để ngăn chặn những rắc rối trong tương lai. Đại hội đồng cổ đông được tổ chức, người bố ngăn người vợ ăn mặc xinh đẹp của mình lại và ném xét nghiệm DNA đó trước mặt bà ta. Ông hỏi mẹ nuôi Izu có phải là con gái ruột của mình không.
Mẹ nuôi bị sốc, lập tức xé chứng nhận và mắng chồng mình vất vả cứu công ty, nhưng ông lại nghi ngờ bản thân với báo cáo sai sự thật của Izu. Mẹ nuôi đã làm một cử chỉ để xoa dịu chồng mình và vội vã rời khỏi hội nghị. Cô không để ý đến ánh mắt nghi ngờ của chồng sau lưng. Đại hội đồng cổ đông bắt đầu. Đề xuất đầu tiên là loại bỏ người bố khỏi vị trí của mình. Tại thời điểm bỏ phiếu, giáo viên bước tới và hỏi mẹ nuôi. Bà yêu cầu cô ấy trả lời trung thực về tình trạng của người bố. Izu cũng bước lên phía trước để giúp đỡ, yêu cầu người mẹ nuôi giải thích lý do. Tại sao người bố không thể quay lại công ty? Và lý do nào khiến công việc phải dành cho vợ hoặc chồng thay vì chuyên gia quản lý? Mẹ nuôi hoàn toàn không trả lời mà ra lệnh cho cấp dưới đưa Izu ra ngoài. Khi hai bên đang giằng coi nhau thì thư ký và ông nội đột nhiên đi đến. Thư ký đi đến kho của công ty để lấy thứ gì đó, vô tình tìm thấy ông nội bị trói bên trong. Anh đã giải cứu ông nội và đưa ông đến đại hội cổ đông. Ông nội không thể ngồi xuống mà lập tức mắng mẹ nuôi là đồ quái vật. Bà ta không chỉ làm giả giấy khám sức khỏe biến ông thành một ông già mất trí nhớ, bây giờ còn muốn hạ bệ con trai mình để kiểm soát công ty không để mẹ nuôi thành công. Ông nội chuẩn bị nộp đơn xin giám định tâm thần, sau đó sẽ hủy bỏ quyền giám hộ và chuyển nhượng cổ phần cho cháu gái của ông Izu. Izu sẽ sớm trở thành cổ đông lớn nhất của công ty. Izu cũng nói rõ thái độ của mình với các cổ đông. Gia đình cô gần đây xảy ra mâu thuẫn không phù hợp để quản lý công ty. Cô sẵn sàng giao phó công ty cho một người quản lý chuyên nghiệp. Các cổ đông vỗ tay tán thưởng. Thấy mọi chuyện không đi theo như mình mong muốn, mẹ nuôi liền nhanh chóng rời đi trong sự thất vọng. Mẹ nuôi phàn nàn với chồng và muốn đối phương xử lý Izu theo luật pháp. Người chồng mắng bà vô liêm sỉ, rõ ràng bà thèm muốn vị trí của ông nhưng lại đổ lỗi cho Izu. Đôi mắt của mẹ Izu mở to vì ngạc nhiên. Trước khi bà kịp phản ứng, ông nội và Izu đi cùng với một người giúp việc năm xưa vào nhà. Người chồng phơi bày tham vọng của mẹ nuôi và vứt báo cáo xét nghiệm ADN cho vợ mình. Đây là kết quả na do ông tự thẩm định và khẳng định Izu là con gái của mình. Giờ đây mẹ nuôi đã trở thành mục tiêu chỉ trích của mọi người. Nhưng bà ta không cảm thấy tội lỗi, vẫn nhất quyết nói rằng Iura mới là con gái ruột của ông, còn Izu là kẻ mạo danh. Người bố tức giận đuổi vợ ra khỏi nhà. Izu đuổi theo cô, túm lấy cổ áo mẹ nuôi, thề sẽ tìm ra bằng chứng cho thấy bà đã cố hại mẹ con cô và khiến mẹ nuôi ăn năn trong tù đến hết đời. Vẻ mặt mẹ nuôi không hề sợ hãi. Bà ta lạnh lùng gạt tay Izu ra và lái xe đi một cách kiêu ngạo, cứ như là người chiến thắng. Mẹ nuôi không để ý đến Do-guk đi theo phía sau mình. Mẹ nuôi đến khách sạn để mở phòng, nhưng người bố đã khóa tất cả các thẻ tín dụng của bà, không một xu dính túi. Mẹ nuôi phải đến nhà nghỉ để tìm Jong-sun. Bà muốn ở lại với ông ta một thời gian. Nói xong hắn lấy đi chìa khóa trên ngực đối phương với vẻ mặt chán ghét và bước vào bên trong một nhà trọ tồi tàn. Do-guk thấy mẹ nuôi rời đi liền gặp Jong-sun. Anh dự định dùng tiền để mua của hắn về làm việc cho chính mình. Jong-sun tham lam nói rằng mẹ nuôi đã cho anh ta 300 triệu won để anh ta hại Izu. Do-guk sửng sốt, anh giao giá gấp đôi và yêu cầu Jong-sun tìm hiểu về mẹ nuôi, sau đó đưa cho hắn ta máy nghe trộm và phong bì tiền. Thấy tiền, Jong-sun sáng mắt và sẵn sàng đồng ý. Gần đây Iura luôn không thèm ăn, khi ngửi mùi thức ăn cô sẽ nôn mửa, vì vậy lại đem thức ăn để vào bếp. Iura tình cờ nghe được cuộc trò chuyện giữa bố mình và ông nội. Người bố hối hận vì đã không nhận ra Izu sớm hơn. Trên thực tế trong những năm qua, ông luôn so sánh Izu với Iura và thấy Izu giống mình hơn. Điều này khiến ông càng thêm ghê tởm Izu. Ông ghét việc một đứa trẻ trong trại trẻ mồ côi giống mình. Bây giờ sự thật đã được tiết lộ khiến ông ghét bản thân mình đến mức không dám đối mặt với Izu và cầu xin sự tha thứ từ cô. Iura nhìn hai cha con khóc lóc thảm thiết vì Izu, một ánh mắt oán hận lộ ra. Iura không muốn ở lại ngôi nhà này nữa, cô đã tìm đến anh trai Do-guk để được giúp đỡ. Cô muốn hợp tác với anh trai để đối phó với Izu. Anh trai không quan tâm đến việc nhà của Iura. Anh ta nhân cơ hội thuyết phục Iura bán những bức tranh đã được mẹ của Iura giấu, sau đó quyên góp tiền để anh ta mua chuộc các giám đốc điều hành của tập đoàn. Chỉ cần biến anh ta thành người thừa kế của tập đoàn thì Iura có thể dễ dàng đối phó với Izu. Iura chỉ nói rằng mình sẽ suy nghĩ về điều đó. Cô hiện đang phải đối mặt với một tình huống khó khăn nên yêu cầu anh Iura cho mình mượn phòng khách sạn một thời gian. Anh trai lập tức đưa thẻ cho cô. Iura vừa chuyển đến khách sạn thì bất ngờ phát hiện mình có thai, khiến cô sửng sốt. Ngay lập tức cô tìm mẹ và thảo luận về những việc cần làm. Mẹ nuôi nghe nói con gái đang mang thai đứa con của anh trai thì vui mừng khôn xiết. Bà biết bà nội Do-guk rất yêu con nít. Nếu biết mình có, chắc chắn Iura sẽ được yêu mến, rất có khả năng anh trai sẽ là người thừa kế của tập đoàn. Iura được mẹ thúc giục đi gặp anh trai và nói với anh ta chuyện mình có thai. Thật bất ngờ, anh trai nghi ngờ rằng đó không phải là đứa con của mình. Iura cảm thấy bị sỉ nhục, cô trách mắng anh trai. Cho dù anh ta có thừa nhận hay không thì đứa trẻ vẫn là của anh ta. Cô sẽ sinh đứa trẻ và nuôi nó trở thành người thừa kế tập đoàn. Nhìn thấy sự tự tin trong lời nói của Iura, anh trai xác nhận rằng đứa trẻ là của mình. Anh ôm Iura và khen ngợi cô vì đã làm tốt. Ở phía bên kia, sau khi nhận được tiền, Jong-sun muốn lấy thông tin nên đã đi gặp mẹ nuôi. Anh ta yêu cầu mẹ nuôi gặp mặt tối hôm đó và yêu cầu bà đưa một nửa số tiền dưới dạng tiền đặt cọc. Mẹ nuôi không thể kiếm được nhiều tiền như vậy trong thời điểm suy thoái kinh tế như này. Cô ta liền nói với Jong-sun rằng mình có rất nhiều tác phẩm của họa sĩ nổi tiếng trong tay, chỉ cần bà ta giao bán thì sẽ có rất nhiều người hỏi mua nó. Do-guk nghe được cuộc trò chuyện giữa hai người thông qua máy nghe trộm. Thư ký nhớ lại mỗi lần mẹ nuôi thiếu tiền thì các tác phẩm của họa sĩ nổi tiếng sẽ được bán đấu giá, nhưng không ai biết bà ta lấy tranh ở đâu. Izu đột nhiên nghĩ đến cuộc đấu giá ở kiếp trước, một quý bà công khai vạch trần những bức tranh giả của mẹ nuôi.
Cô hiểu ra mẹ nuôi không có tác phẩm của họa sĩ nổi tiếng nào, chắc hẳn phải có một họa sĩ giúp bà ta vẽ. Chỉ cần tìm họa sĩ đó, mẹ nuôi sẽ bị bỏ tù vì tội giả mạo. Để khẳng định bức tranh của họa sĩ nổi tiếng trên tay mẹ là giả, Izu yêu cầu trợ lý giúp đỡ. Cô bảo anh đem tác phẩm mà cô tặng anh trước kia đi thẩm định. Jong-sun muốn kiểm tra xem những gì mẹ nuôi nói có đúng hay không. Hắn đến phòng trưng bày ngồi vào ghế giám đốc nhàn nhã cắt móng tay rất chill. Iura quay lại và rất tức giận khi nhìn thấy điều này. Jong-sun chỉ muốn hỏi về bức tranh nhưng anh ta lại thấy Iura và mình có phần giống nhau. Hắn mỉm cười đầy ẩn ý. Trước khi đi hắn đặt thỏi son mà mẹ Izu để lại ở khách sạn lên bàn và bảo Iura trả lại cho mẹ cô ấy. Iura lắng nghe lời nói của Jong-sun thì nghĩ về cuộc trò chuyện giữa bố mình và ông nội đêm đó. Trong lòng cô sửng sốt nhìn thỏi son trên bàn. Cô nghĩ rằng mẹ cô vẫn còn ngoại tình với Jong-sun. Điều đó khiến cô không thể không thắc mắc về bản thân. Iura đến gặp ông nội và hỏi thông tin của Jong-sun. Nhìn dáng vẻ lo lắng của cháu gái, ông nội phải thú nhận rằng Jong-sun là bạn cũ của mẹ cô. Mẹ cô cũng ra lệnh cho Jong-sun phóng hỏa suýt bị thiêu chết Izu và mẹ ruột của cô ấy. Khuôn mặt của Iura đã bị sốc khi phát hiện ra bản chất thực sự của mẹ mình. Cô trở lại phòng trưng bày trong trạng thái thẫn thờ, không ngờ lại gặp Izu đang ở đây. Izu đến để thông báo cho em gái rằng phòng trưng bày đang đóng cửa. Izu đã yêu cầu một chuyên gia sát đánh giá tranh, người ta phát hiện ra rằng bức tranh thực sự là giả. Vì vậy phòng trưng bày sẽ sớm bị cảnh sát thu giữ. Iura rất tức giận, mẹ cô đã từng thề rằng những bức tranh là thật. Hóa ra mẹ cô đã nói dối cô. Iura lao vào phòng khách sạn để hỏi mẹ, nhưng ngay khi cô bước vào cửa thì nghe thấy người mẹ đầy dối trá đang nói với các quý bà rằng mình đi nghỉ mát ở nước ngoài. Cũng tiết lộ tin tức Iura mang thai cho người phụ nữ quý tộc. Bà còn tự hào tuyên bố con gái sẽ sớm kết hôn với con trai trưởng tập đoàn lớn. Iura không khỏi nôn khan rồi chạy trốn. Ngay lập tức cô quay trở lại phòng trưng bày để lấy bấm móng tay mà Jong-sun đã sử dụng, muốn đích thân xác nhận xem mình có phải là con gái của Jong-sun hay không. Sau đó Iura gặp mẹ mình và hỏi thẳng vấn đề, có thật bà không biết chuyện Izu là con gái của bố hay không? Và cô có phải là con gái ruột của bố cô không? Mẹ nuôi gật đầu không thay đổi, Iura được sinh ra với người bố. Sắc mặt Iura đột nhiên tối sầm lại. Cô nói với mẹ phòng trưng bày đã bị Izu báo cáo vì bán hàng giả. Cảnh sát đã đến đây để bắt giữ bà. Mẹ nuôi quay đầu lại thì thấy cảnh sát đang đến. Sợ hãi và bỏ chạy, bà lên xe của Jong-sun và bảo anh ta lái xe đến trung tâm chăm sóc người cao tuổi nơi ông nội từng sống. Ở đó bà sẽ lấy một bức tranh và bán chúng sang Nhật và Cao chạy xa bay. Do Gúc tình cờ nghe thấy hai người nói chuyện thông qua máy nghe trộm. Anh vội vàng thông báo cho Izu về điều đó. Hai người đã đi đến nhà điều dưỡng theo hai cách. Jong-sun đưa mẹ nuôi đến gần viện dưỡng lão. Bà tình cờ nhìn thấy Izu người đã đến sớm và đang nói chuyện điện thoại với Iura ở bên đường. Bà ra lệnh cho Jong-sun đâm vào Izu rồi cả hai chia số tiền bán tranh. Jong-sun không khỏi bị cám dỗ đâm vào Izu. Do Gúc đến muộn nhìn thấy cảnh này vội vàng nhắc nhở Izu. Izu quay đầu lại thì thấy chiếc xe đang lao về phía mình với tốc độ bàn thờ. Nhìn biểu cảm nham hiểm của mẹ nuôi thì hoảng hốt. May mắn thay Do Gúc đã đến và lái xe chắn trước xe Jong-sun. Do Gúc xuống xe xem xét Izu, rất may anh đã không mất Izu một lần nữa. Izu không hiểu ý nghĩa trong lời nói của anh. Khi cô chuẩn bị hỏi thì cảnh sát đến và bắt giữ mẹ nuôi cùng Jong-sun ngay tại chỗ, sau đó họa sĩ cũng được đưa ra. Thư ký đã bị sốc khi nhìn thấy sự xuất hiện của người này. Ông họa sĩ chính là người đã mất tích 10 năm trước. Hóa ra mẹ nuôi quản thúc ông trong một thời gian dài và để ông ấy vẽ tranh cho bà ta. Mẹ nuôi và Jong-sun bị đưa về đồn cảnh sát. Vụ án hỏa hoạn đã được mở lại. Vào năm đó cảnh sát phát hiện thùng xăng phát nổ. Vào thời điểm xảy ra hỏa hoạn có dấu vết của Jong-sun. Điều đó chứng minh rằng anh ta cố tình đốt cháy ngôi nhà. Jong-sun thấy sự việc bị phơi bày, anh ta sẽ bị truy tố về tội cố ý hại người. Hắn vội vàng lấy ra đoạn ghi âm của mẹ nuôi xúi giục hắn hại người và tuyên bố rằng anh ta bị buộc phải theo lệnh của bà ta. Đúng lúc này thư ký bước vào và nói mình là con trai của họa sĩ kia. Anh tố cáo bà ta lợi dụng tình trạng sức khỏe của họa sĩ nổi tiếng kia và nhốt ông ta vào viện dưỡng lão rồi bắt ông vẽ tranh. Lần này mẹ của Izu đã phạm một số trọng tội nên cảnh sát trực tiếp đưa đi. Sau khi bắt giữ, hai vợ chồng Izu trở về nhà. Izu cuối cùng cũng có cơ hội hỏi Do Gúc vừa nói gì. Tại sao anh nói rằng đã đánh mất chính mình một lần nữa? Do Gúc vội vàng lảng tránh, trong cơn hoảng loạn anh hất chiếc cốc xuống đất, vô tình thủy tinh cứa vào ngón tay. Trong khi anh dọn dẹp, Izu kiểm tra vết thương của Do Gúc thì tình cờ tìm thấy một dấu ngày trên cổ tay anh. Cô lập tức sửng sốt, hóa ra Izu đã trở về từ cõi chết và du hành trở lại một năm trước. Sau khi thức dậy, dấu ngày xuất hiện không thể giải thích được trên cổ tay. Bây giờ cô cũng nhìn thấy dấu vết này trên tay Do Gúc. Chỉ sau khi Izu hỏi thì cô mới biết Do Gúc cũng xuyên không quay trở lại một năm trước. Chuyện khiến cô càng không thể tin được, ngày xảy ra tai nạn xe hơi người đâm vào xe cô không ai khác chính là Do Gúc. Khi đó sau vụ tai nạn xe hơi, Do Gúc muốn cứu Izu bất tỉnh, hậu quả là anh bị thương nặng và qua đời. Khi anh tỉnh lại thì quay về một năm trước. Do Gúc đau đớn tột cùng. Trong lòng anh ta đầy tự trách mình vì đã hại chết Izu, vì vậy anh không thể mở miệng nói với Izu. Do Gúc không có mặt mũi đối mặt với Izu nên chuyển đến khách sạn để lại Izu buồn bã phía sau. Izu buồn bã tìm đến với mẹ ruột để an ủi. Thấy Izu đến một mình, mẹ ruột đoán rằng có điều gì đó không ổn giữa hai vợ chồng. Izu cởi bỏ lớp ngụy trang mạnh mẽ của mình trước mặt mẹ và khóc lớn. Cô sợ Do Gúc ở bên mình vì tội lỗi và cảm thông thay vì tình yêu. Mẹ ruột kiên nhẫn an ủi con gái. Bà nhìn Do Gúc, từ cách anh nhìn cô và đối xử của anh có thể thấy đối phương yêu con gái mình sâu đậm.
Izu đã bị mẹ nuôi đối xử khắc nghiệt từ khi còn nhỏ, đó là điều khiến cô nghĩ rằng mình không thể được yêu. Người mẹ nắm tay con gái đau khổ. Từ bây giờ bà sẽ bù đắp những điều đã bỏ lỡ với Izu khi còn nhỏ, sẽ khiến cô là đứa trẻ hạnh phúc nhất. Phía bên kia Yura, người sắp làm mẹ, bụng dưới phình ra từng ngày. Cô muốn anh trai sắp xếp để cô gặp bố mẹ càng sớm càng tốt và thảo luận về đám cưới. Anh trai không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đưa Yura đến gặp bố mẹ mình. Người bà rất vui khi nhìn vào bức ảnh siêu âm của đứa trẻ. Mẹ Joguk nhìn chằm chằm vào Yura với khuôn mặt vô cảm. Sau khi thảo luận về cuộc hôn nhân, anh trai nhận được cuộc gọi khẩn liền rời đi. Nữ thư ký nói với anh trai do thời gian cao điểm nên công trường không dựng lưới bảo vệ. Một công nhân rơi từ tầng 3 của công trường và bị thương nặng. Anh trai nhờ nữ thư ký liên lạc với nhà thầu xử lý công nhân bị thương nặng và đổ lỗi cho người lao động ngăn chặn chuyện không có biện pháp an toàn ở công trường bị phơi bày. Chẳng mấy chốc công nhân kia đã chết. Joguk cảm thấy có gì đó không ổn. Đêm đó anh đưa người của mình xuống hội trường tang lễ của công nhân. Một nhóm côn đồ đang canh gác cửa, điều đó chắc chắn đang che đậy điều gì đó. Để tìm ra sự thật của vấn đề, Joguk nhờ em gái đi tìm vợ của người công nhân và bí mật đem đối phương ra gặp mình. Người vợ khóc và nói họ đổ lỗi cho chồng cô về tất cả những sai lầm. Họ nói đấu tranh cũng vô ích, vì thế họ muốn giải quyết, hơn nữa họ có tài liệu làm bằng chứng. Joguk đã suy nghĩ kỹ lưỡng khi nghe đến tài liệu làm chứng. Izu nhìn thấy tin tức về vụ tai nạn của công nhân, muốn nhắn tin và quan tâm đến Joguk, nhưng sau khi viết tin nhắn vẫn chưa được gửi đi. Sau khi suy nghĩ một lát, cô đến khách sạn mang quần áo cho Joguk. Ngay khi gặp nhau, cô đã hỏi về vụ việc ở công trường xây dựng. Joguk thở dài, anh ấy có một số thông tin nội bộ nhưng đang đấu tranh với việc có nên phơi bày vấn đề hay không. Một khi sự việc được đưa ra ánh sáng, gia đình anh và tập đoàn sẽ bị tổn hại. Izu rất tức giận, cô không muốn Joguk luôn cố gắng che đậy vấn đề và trốn tránh không giải quyết được vấn đề, vì nó sẽ khiến họ tổn thương nhiều hơn. Joguk bị Izu thuyết phục. Ngày hôm sau, anh tìm đến nữ thư ký. Joguk muốn lấy thông tin về cái chết của người công nhân. Anh thấy nữ thư ký vừa nói chuyện với con mình nên đã cố tình đề cập rằng vợ của người công nhân đã chết đang mang thai. Sau khi đứa trẻ được sinh ra không có cha và luôn nghĩ rằng bố mình chết vì say rượu, trong khi người đó không làm gì sai. Thư ký đồng cảm liền lấy tài liệu đưa cho Joguk. Joguk đã mang thông tin này cho bố và bà của mình. Anh tuyên bố rằng các biện pháp phòng ngừa an toàn không đầy đủ của công ty đã dẫn đến cái chết của công nhân. Sau đó anh trai đã liên lạc với nhà thầu và đổ lỗi cho công nhân. Anh lấy tài liệu thư ký đưa ra, cũng đưa ra bằng chứng về việc anh trai biển thủ công quỹ trong USB. Bố của Joguk rất tức giận khi nghe thấy điều này và ông đã tìm thấy con trai cả của mình. Ông ném bằng chứng một tội tham ô của anh ta lên bàn. Anh trai thấy mọi chuyện không tốt, vội vàng giả vờ đáng thương. Anh ném nặng xuống và quỳ xuống trước mặt bố mình và cầu xin sự tha thứ. Tuy nhiên đã quá muộn. Bà nội đã tổ chức họp báo và thừa nhận rằng các biện pháp an toàn đã không được thực hiện tại công trường. Việc đó đã dẫn đến cái chết thương tâm. Do tai nạn của công nhân, bà nội xin lỗi người dân và chỉ định Iura kiểm tra tất cả các công trường xây dựng của tập đoàn. Iura xem tin tức rồi rơi vào trạng thái điên rồ, khủng hoảng. Cô đã đặt cược với tất cả vào anh trai nhưng bây giờ anh ta lại bị bắt. Sau vụ việc, Joguk đã gọi điện thoại cho vợ mình và nói cô vào phòng ngủ của mình. Sau đó mở căn phòng bí mật từng thứ đồ mà cô muốn nhìn thấy. Izu phát hiện ra rằng bức tranh của cô đang được treo ở đây. Cô đã cất công tìm kiếm bức tranh này nhưng nghe nói nó đã bị bán ra nước ngoài. Cô bối rối hỏi Joguk, tại sao bức tranh ở trong tay anh? Joguk mỉm cười, năm đó anh mua một bức tranh từ nước ngoài. Anh cũng đã bị cuốn vào bức tranh kể từ đó. Khi anh trở về Hàn Quốc và biết rằng họa sĩ là Izu nhưng cô ấy đã đính hôn rồi. Joguk không còn cách nào khác đành phải âm thầm theo dõi Izu. Cho đến khi hai người gặp nhau lần đầu tiên, anh thấy Izu lúc đó đang bị gia đình bắt nạt thì tức giận. Sau đó anh gặp tai nạn xe hơi trên đường trở về. Joguk đã quay trở lại một năm trước và Izu giống như một người khác đã yêu cầu ký hợp đồng hôn nhân với anh và muốn trả thù mẹ nuôi cùng Iura. Izu hỏi anh vì sao chấp nhận lời đề nghị của mình, bởi vì anh đã phát hiện ra mình yêu cô. Nói xong Joguk hôn Izu, hai người say đắm suốt đêm. Sáng hôm sau Izu đưa Joguk đến gặp bà Đồng muốn biết lý do họ quay ngược thời gian. Bà Đồng lắc chuông và cầu xin các vị thần trả lời câu hỏi của họ. Sau đó bà Đồng nói rằng lẽ ra chỉ có một người phải chết, nhưng vì cả hai đều chết nên dẫn đến sự nhầm lẫn của thời gian và không gian. Bà Đồng khuyên hai người nên trân trọng thời gian được ban tặng bởi các vị thần. Joguk thắc mắc bà Đồng nói các vị thần cho họ thời gian 1 năm nhưng không có đề cập đến việc quay ngược thời gian. Chẳng lẽ bọn họ không đi qua thời gian? Izu khuyên anh đừng suy nghĩ quá nhiều. Điều duy nhất hai người có thể làm là trân trọng thời gian trước mặt họ. Trong những ngày tới, Izu thường xuyên đến thăm nhà mẹ đẻ, còn đưa theo em gái Joguk và bạn thân đến cùng nấu ăn. Izu đột nhiên cảm thấy buồn nôn, cô vội vã đi vệ sinh. Thật bất ngờ cô phát hiện ra mình có thai. Sau khi Joguk biết được tin tức thì vô cùng vui mừng hạnh phúc ôm chặt vợ mình. Hôm nay là ngày hai người họ bị tai nạn xe hơi. Izu nghĩ rằng việc mang thai của cô là một dấu hiệu tốt. Hai người họ chắc chắn sẽ có thể vượt qua một ngày an toàn. Đột nhiên Joguk nhận được một cuộc gọi khẩn cấp từ thư ký của mình. Anh vội vã đến cuộc hẹn. Từ thư ký anh biết rằng anh trai bị thương trong tù và được đưa đến bệnh viện để điều trị. Nhưng anh trai đã nhân cơ hội trốn thoát. Joguk đột nhiên cảm thấy bất an vội vã về nhà. Tuy nhiên Izu đã biến mất. Joguk hoảng hốt không biết phải làm gì. Thư ký xem camera giám sát và phát hiện ra Izu bị đánh ngất bởi một người đàn ông bí ẩn mặc đồ đen và bỏ đi. Đi được nửa đường, người đàn ông áo đen cởi chiếc mũ đen ra thì không ai khác lại chính tên anh trai.
Vẻ mặt thư ký đầy ngạc nhiên, chân của anh trai không bị tàn tật. Nói xong thư ký vội vàng nói với cảnh sát biển số xe và sử dụng GPS của cảnh sát để xác định vị trí chiếc xe. Sau đó anh chia sẻ vị trí của bạn với Do Guk. Do Guk nhìn thấy vị trí thì phát hiện ra rằng anh trai sắp đến nơi xảy ra tai nạn xe hơi năm đó thì vô cùng lo lắng. Do Guk lái xe điên cuồng theo sau, lúc này Izu mới từ từ tỉnh lại. Cô vật lộn để tháo dây thừng trói tay mình. Anh trai đang lái xe không để ý đến động tác nhỏ của cô. Izu sau khi tháo được dây thừng thì ghi cổ đối phương khiến chiếc xe bị dừng lại. Người anh trai rất tức giận và bước tới đánh Izu bất tỉnh. Sau đó cô bị trói lại bằng một sợi dây thừng. Vì sự trì hoãn này Do Guk đã đến hiện trường không nói một lời. Anh ta hất anh trai mình xuống đất bằng một cú đấm rồi vội vã chạy đến kiểm tra vết thương của Izu. Người anh tức giận lợi dụng sự không chuẩn bị của Do Guk và xiên vào bụng Do Guk. Hắn còn dẫm lên vết thương của anh. Izu đã khóc đau lòng khi nhìn thấy cảnh tượng này. Anh trai muốn tiếp tục hại Izu, bị Do Guk đánh bất tỉnh chật vật đứng dậy. Tại thời điểm này một chiếc xe tải đang tiến về phía anh em nhà Do Guk. Izu hét lên cảnh báo Do Guk và ôm đầu trong tay không dám nhìn. May mắn thay chiếc xe tải đã lái qua Do Guk, đồng thời những dấu vết trên cổ tay Do Guk và Izu cũng biến mất. Do Guk được đưa đến bệnh viện tạm thời rơi vào hôn mê vì chấn thương ở bụng nặng. Mẹ chồng không trách Izu thay vào đó và an ủi cô trong hoảng loạn. Người bố đã đến đồn cảnh sát để gặp con trai cả của mình. Cho đến bây giờ anh ta vẫn chưa ăn năn sám hối, thay vào đó anh đổ lỗi cho bố mình vì đã bỏ rơi mẹ mình. Kết quả là anh buộc phải sống với mẹ kế và em trai. Ngay cả khi chân của anh ta được chữa lành nhưng vẫn phải giả vờ què để chiếm được thiện cảm của gia đình. Bị con trai phàn nàn như vậy, người bố rơm rớm nước mắt. Ông lấy ra một lá thư từ mẹ ruột của con trai cả và đưa cho anh ta. Ông nói với anh ấy rằng hai người họ không liên quan gì đến nhau trong tương lai. Đọc xong lá thư, người anh trai sau đó mới hiểu mẹ mình bỏ trốn với một người đàn ông và bỏ rơi anh ta cùng bố. Iura cũng là do không có ai trả tiền nên phòng bị khách sạn đuổi ra ngoài. Cô đến nhà anh trai với cái bụng to của mình, cô muốn gia đình anh trai có trách nhiệm với mình và đứa nhỏ. Rốt cuộc đứa trẻ trong bụng cô là vô tội, bà nội không từ chối nhưng yêu cầu kiểm tra ADN xem có thật là con của anh trai hay không. Nghe tới xét nghiệm quan hệ cha con thì Iura đột nhiên mất đi sự kiêu ngạo vừa rồi và giữ chặt bụng. Do Guk được đưa vào phòng phẫu thuật, Izu lo lắng chờ đợi bên ngoài cho sự trở về an toàn của anh. Cô nghĩ về những kỷ niệm đẹp của hai người họ trong quá khứ mà không thể không bật khóc. Cuối cùng cô cũng hiểu rằng Chúa đã gửi cô trở lại một năm trước không phải để trả thù mà là để gặp Do Guk của mình và cũng để chữa lành cuộc sống khốn khổ và bất lực của cô. Do Guk bất tỉnh trong phòng mổ. Trở về ngày xảy ra tai nạn xe cộ, sau khi anh va chạm với Izu, một chiếc xe tải bất ngờ lao vào và hất văng xe của Izu đâm thẳng vào chiếc xe của Do Guk. Do Guk nhìn Izu bất tỉnh hoặc vật bò về phía cô. Cuối cùng anh cảm thấy tiếc cho Izu không được yêu thương. Anh cầu xin ông trời trả lại sự sống cho cô, hãy để cô ấy yêu và được yêu đến thỏa mãn mong ước của cô ấy. Và xin từ đấng thiêng liêng thì Do Guk cũng gục ngã. Thời gian quay trở lại hiện tại. Do Guk cuối cùng đã tỉnh dậy sau ca phẫu thuật thành công. Izu đến với người yêu cùng đôi mắt đẫm lệ. Cô ở bên cạnh Do Guk 2 tháng cuối cùng cũng đợi được anh tỉnh lại. Izu khóc và ôm lấy Do Guk. Không mất nhiều thời gian Do Guk đã hồi phục và được xuất viện. Bây giờ những kẻ xấu bị trừng phạt. Cặp đôi quyết định quên đi tất cả những ký ức khó chịu đón nhận một cuộc sống mới. Một gia đình 3 người sống hạnh phúc bên nhau. So với Izu, hạnh phúc của Iura đã nhận quả táo. Cô không có nơi nào để đi nên đến nhà Seo Hyun. Hôm nay Seo Hyun về nhà với bạn gái. Cả hai đã quyết định kết hôn. Người phụ nữ cũng đề nghị đưa em gái của Seo Hyun đến cửa hàng bách hóa để mua một chiếc túi làm quà tặng. Em gái vui vẻ nhận lời, không ngờ Iura không mời lại phá vỡ tất cả những điều hạnh phúc này. Iura bước vào nhà với cái bụng to và nói rằng Seo Hyun là bố đẻ của đứa trẻ. Cả căn nhà trở nên lạnh tăm. Seo Hyun nhớ rằng anh đã ngủ với Iura. Có lẽ đó thực sự là cha ruột của đứa trẻ. Đối mặt với câu hỏi của bạn gái, Seo Hyun chỉ có thể xin lỗi cô ấy. Nghe vậy bạn gái vội vã rời đi. Seo Hyun không hiểu Iura không yêu anh chút nào. Tại sao lại mang thai con của anh? Iura cũng không ngờ đứa trẻ này là con của Seo Hyun mà không phải của anh trai Do Guk. Iura sử dụng đứa trẻ như một con bài mặc cả yêu cầu sống trong nhà của Seo Hyun. Ngay lúc này trái tim Iura sụp đổ khi sống trong một ngôi nhà nhỏ và đó là địa ngục trần gian đối với cô. Mẹ nuôi biết rằng Iura sống trong nhà của Seo Hyun thì không thể chịu đựng được sự đau khổ của con gái. Bà muốn cô làm giả xét nghiệm quan hệ cha con để ở gia đình giàu có. Iura lấy chuyện của mẹ mình ra và hiện tại bà đang bị nhốt sau song sắt. Đến tận bây giờ người mẹ vẫn không hối hận ghét Izu vì đã lấy đi mọi thứ của bà ấy. Bà hy vọng Iura sẽ giúp mình trả thù nhưng Iura, con gái bà, không có ý định làm điều đó. Hôm nay cô chỉ đến để xin tiền mẹ và thật đáng tiếc khi tài sản của mẹ cô bị đóng băng không còn tiền. Thấy vậy Iura chỉ đơn giản là rời đi. Ngược lại với sự bất hạnh của những kẻ xấu xa thì Izu và mẹ ruột đang vui vẻ trò chuyện cùng nhau. Hai mẹ con vừa ăn vừa tán gẫu, tận hưởng thời gian thuộc về nhau. Izu chuẩn bị đăng ký kết hôn với Do Guk. Đó là một tin tuyệt vời, mẹ ruột cũng nói về đời sống tình cảm của mình. Bà quyết định không quay lại với bố cô và coi nhau như bạn bè. Izu tôn trọng quyết định của mẹ, tiếp tục nếm thử thức ăn. Sau khi gặp mẹ, Izu vội vàng hẹn hò với Do Guk. Hai người đăng ký kết hôn trước rồi mới bắt đầu hẹn hò với tư cách là một cặp đôi chính thức. Izu dẫn Do Guk đến nơi hai người gặp nhau lần đầu tiên. Sau khi vượt thời gian, Izu lấy thẻ chìa khóa khách sạn ra và hỏi muốn mời Do Guk đến một nơi yên tĩnh để tiếp tục cuộc trò chuyện. Do Guk bây giờ mới kịp phản ứng lại, cười với chính mình.
Izu chờ đợi câu trả lời của Joguk. Chỉ thấy Joguk quỳ một gối xuống, anh lấy ra một chiếc nhẫn đính hôn với cảm xúc đầy chân thành đeo nó vào cho Izu. Izu ôm người mà cô yêu. Khoảnh khắc này, cô cảm thấy như mình là người phụ nữ hạnh phúc nhất trên thế giới. Joguk bế Izu lên chuẩn bị đi tận hưởng đêm tân hôn. Một năm sau, một gia đình 3 người chụp ảnh gia đình tại nhà. Nhiều khi Izu cảm thấy rằng hạnh phúc là quá xa xỉ đối với cô. Cô tin vào sự tồn tại của hạnh phúc nhưng cô không phải là người may mắn được hạnh phúc yêu ái. Sau khi gặp Joguk, thế giới của cô đã bị đảo lộn, bắt đầu một gia đình với người mình yêu. Ngay cả khi đó là một ngày bình thường bởi vì tình yêu mà trở nên khác biệt. Bộ phim hiện lên những lời cảnh tỉnh cho chúng ta hãy sống cuộc đời đáng sống. Hãy là chính mình, tự lực tự cường, tự dựa dẫm vào chính nội lực từ bên trong bản thân, sống cuộc đời ung dung tự tại. Không cầu mong hay đặt niềm tin vào bất cứ thứ gì từ bên ngoài, mà hãy quay về bên trong bản thân. Mạnh mẽ, tự tin, vui vẻ, lạc quan đối diện với chông gai thử thách. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.